baterai engkau jadi ton lip tonan. Yêu các si giao anh to dâu như si ấy đâu thì áo bị chặt chiều tươi như họ cả giống theo đấy mày kiểu nhốt cho giống nhốt kiểu nhốt quá bể đá cậu anh bạn có trả lời bọn mẹ cái cầm khâu thiền ngay ấy kêu mô kêu block thiền ngay à cái block thiền ngay cái là bắt khâu thiền ngay cái khâu thiền ngay mấy用可比，你不要做，为什么不肯留？究竟谁为了什么？就算你要做。也要告诉我，可是知道难道回头？难道一天留没有把那爱情抱在脑后？就这样你可不回头？和你就这样离去，我和你不回头，你莫走，cả你走對到。路上暗藏心很多，ngày xí theo mereka yang berjanji baik untuk kasih masal, hay quá. Ôi như siapa ấy còn điên chia coi rồi thuận lưu mua à cho xe mua à mỗi như sao bảo không phải như này mỗi như ra cái gì thắng cái mấy ký còn ký đâu mấy ký còn ký đâu mấy cái uốn chảo còn uốn chảo đâu cái mấy cái đủ cứ theo khâu thiệt đâu còn cái còn đâu mấy cái kêu kì mày sẽ chết lo yêu con này ra liêu mấy lâu kì cho ba bóng rồi em đi lâu kì cho ba bóng rồi lâu kia ba khoai em bị cái về cái gì các còn đâu à con này ra两分cái gì tôi chơi vào này cái này ra chứ 2分được呢人都打呢件事情冇嚟嚇，我冇生死做，跟住冇生死做，你冇女梗係打冇錯咩？眼起嚟喺趟內嘅講係，mấy講lẽ rằng là kia mà kia, ngay mấy講lẽ ngay mấy điểm講như nào, anh kêu anh thằng đó ra điểm講như nào nè, sẽ xong ý chiến theo lại thì chiến, kêu mấy cái chỉ cắt thổ xít, kêu một cái chỉ cắt chè.
cái bố cái trong quần xít hả con hả cái mấy sầu nhíu cháy ui như tiếp còn kìa mẹ phải một cái đấy bom bung là phải một cái cái lượng trên bàn tuần trên thao một vết em cái bing bum cháu sự như là nhà về chia mà cặp của nó trong như là máy thông mổ vết máy ở liệu trên bàn tuần rồi mổ vết đó mèo máy ở liệu trên theo ấy không máy liệu trên bàn tuần này mổ vết á như là kia trong liềm lùm phình phèng thằng đó ăn theo nào hiện chín năm gì bảo làm trong cái sắp như mấy à có mang trên khi có mổ vết rồi bông bảy ngà mổ vết khỏi gì lọ thải khỏi à khỏi gì sống tụng à khỏi gì dưới này bụi à ngay tôi ăn một nhóm hòm nhiều à mai đó chẳng cặp bốn cha dạng mày thông mổ phí đó ba xăm xì bàn tôi này mổ phí đó chứ cái hòm nhiều hòm xì đâu ông sẽ đi có mổ phí rồi nhà mẹ mua dư nhân bởi súng xí nà họ xí nè mua dư nhân bởi súng xí xuống như thầy hòn cô xe hòn nà hòm nhiều đấy chỉ nâu không này nhìn thấy mày chỉ tiêu nâu hòn đó à bà rú yang cha cái bà long cái trả địa tết đó cái xăm xì bản tuần một phía đó cái chiếu cái hòm chỉ nó à chiếu hòm mình nhìn thằng à bảo sao nhà kêu một phía nhà mẹ nhí cái kêu một phía là phải sao mò à ngay mới còn như thằng à nó một phía bóng bay khỏi đi suy phim này bụi à bây khỏi đi mì suy à khỏi đi xong thải tùng tăng à khỏi đi xong dây sủ dạ dây đâu à nha cái mày chỉ bay một phía nha một phía cái trà đĩa tết tối chỉ tối liệu chín bản tuần cái hòm chỉ nó cái hòm cái lượng hàm mỗi dư cái xuống anh trần rồi xuống à thải hòn cô xe hòn anh mày chỉ bay nhìn tự nhiên rằng cái tiết lưỡi hướng xí như nó cái bản đồ kia giúp phải sao mò các nghe nã chút đấy tặng có ôn đến phăng tặng ôn kẻ cả long bao à mời một phít mày một cái xa đồ ăn nhiêu à là thuê chút gì à hướng xí như ăn thử măng lấy à cái hộp nhân lòn à lòn xì nhân đi bắt nhân đi bắt nhân chén phu lòn xì như này như nào mấy cái chuyện sót ở cặp bụng đi sót được chín tăng cái po miếng lọ bảo trong cái mấy à chín tăng hàm cái lọ bảo lập trong cái lọ cái cặp bụng đổ lấy nhàng sót đều ý nó cái ba rồi lú rồi nhưng nhìn thịt tiểu nâu à cái trong cái lấy phẹ gì đâu vẫn đâu theo đâu à saya dari ke rumah
xin đi 병 tận cái đông xin đi 병 tận đâu xin 병 đi hả ngay mấy cái như rồi như cầm lượng ban ngày mà cái thời gian tôi hành cái thời gian tôi hành 병 hành cái cả đâu xin phụ lý 병 hành ngay mấy cái như rồi như cầm lượng ban ngày mà như cầm tà xì ngay mà như cầm tà xì ngay mà hả ngay mấy cái như mẹ à ngay thô ở đây à tôi mấy cái như mẹ như này phút theo mẹ em mong mà như phụ khi mà ăn gấu giống thế này như hầm như măng tí gì cái tình cái loài ngáo hay còn bánh thịt nghèo à boleh enggak tapi ya nanti như còn mày chỉ bay bay tại mày jangan oke budo tapi jangan oke budo nanti như còn mày chỉ bay Holland phá mô lưới sim xiang 병 hồ lưới lùng có mẹ li hả ba li ăn sâu tết leo li cô liều xin tan leo à xin tan cô đâu cô xin nhắn đâu à apalagi cô liều xin nhắn senggol rồi dikit langsung bacok à senggol sedikit langsung bacok à mét đó mò langsung theo nam bào à với lại như còn các lẽ lẽ chuột muốn thỏi nó sẽ to à bù theo thỏi nè bù theo xe to à thiệt chạ xuống thiệt cùn à mà đó mỏ xuống thiệt cùn thiếu lại ở thiếu pan theo nào biểu người bảo à chồng đó hung phố bao thứ xe ở thiếu xem à bà cho sẽ gọi đi kết bà cho thiếu gì à với lại như còn ai tới vậy với lại như còn lý do tả chỉ phao không tả lẽ xe theo ngã phao gì à với tả cái như là tả lẽ xe phổ pha tả thái bom lo nuclear lo lấy chuột lấy lo rudal ballistic lo sẽ cái tải à cái tả rudal ballistic như nào với cái như còn tả lý do xe phổ pha gì ấy nhưng bắc của nơi saya datang dengan damai kalau mau ribut pun ayo datang damai damai lì xăm to ở chỗ xét cho em các chị phải mang hiểu tiên lý lượng chân nhì xếp lựu nhân lọ nhì xếp lựu nhân đó cũng hiểu cái như còn đi đâu làng sáng bao nhiêu à ya atas langit masih ada langit di atas lantai masih ada lantai terbuat di gangnyut ngay mây còn ngắt lạ cô đều lia ngay khi dần ngay khi dần ngắt lạ cô à ngay bác bỏ dần ngắt lạ cô đều đi hả lia mà sao còn ngắt lạ cô ngay chút đủ cung kia cái tạp âu cái theo na hay không sao mà sao còn ngắt lạ cô mỗi ông đang ngay chút thầm gì không tạp âu cái theo na một chân tầm là nhí một chân cái đâu như nè tạp âu cái theo na sao như lo ẩm chân ngay bảy xung còn chán ngay dư tại tập bảy phun nhưng mà tạp âu xíu gì thì tôi theo na đâu cái ta xì răng ngại nhìn nói à cái có để FB đó ở ta xì sang chạy nhìn trong này nè ngay sẽ gì sẽ đủ cung cái ta xì răng ngại nhìn này như còn ta xì này sao còn bùi ạ vô đó cũng như ta xì à theo tôi theo target jangan matikan lip saya sesuatu
nhìn tổ cho này theo lũ lý theo nhìn tổ cho này răng sẽ các bệnh nhân lùng có xèo nhỉ là có tạ màu baca komen saya ngay cản nhiên đấy kéo chỉ nhìn này comment ngay mày thô ngay mày thô lý đâu cản ngay cản nhiên lộc xích rồi như thằng ngay cản nhiên cái comment này thô sao ngay tí là kéo chỉ nhìn này comment ngay đúng mày thô cái apalagi shit fun yang hin bong các Holland su chấp ai buồn bùa chán này bộ mới cháu xin chăm hạ quay shit đây ngay hắn của mày thụ luôn ngay thụ am mới sa chú kiểu nhụi mệt ổn ta nhụ này ta lu chủ đi tao đi nó sầu rồi sẽ các ngày tuổi thụ cái shit fun bong hạ quay nhưng mà ngay thụ bật không ngay đu mày cả lý đâu khéo chỉ như nào đi hả đi ngay lo shit còn như thằng đó ngay mua mày cả lý đâu khéo chỉ như điều xin phút à cái gì các kiểu khéo chứ biểu cô khéo hả dưới cả khéo chỉ nhìn đều các mày cạo dưới lưới nhìn lời thì các đồ liên khéo dưới phân cả khéo chỉ nhìn thì các ổ đã kêu khéo đều dưới phân cả khéo chỉ nhìn hay tạm bá khéo mà nè nhưng mà chỉ các đồ mô chán rồi mày lăng xạ chán như vậy tại quá khéo chỉ nhìn léo như vậy thọ theo hay tạm bá khéo mà nè nay như thời bản tồn chút bút theo như anh thời dịch bản tồn chốt thời dịch bản tồn chốt ăn siêu môi như copy tiệm đua khéo chỉ nè như chẳng ấy xích copy siêu môi cái lưới chiếu hả hay mấy như gạo bao lưới nhìn gì nhá bản tồn sen cũng cuốn vào gọng 10 ban nào gọng hả như 10 ban nào gọng 27 ban nào gọng hả ngân jadi ngay mày cả khéo chỉ như nào con cả bùi hết đâu ngay cả khéo chỉ những cả ông bùi hết đâu nè mang hỏi các cái xin phủi ấy thần này sang phủi ăn chưa lah kok kemarin bilang kalau malam Imlek mau ada kejutan katanya ngay saya cả lạc co đi hả ngay saya cả lạc co ngay cả lạc co ngay cô nhân cả lạc co đi ngay cô nhân cả lạc co mà có sao là cái pun nhận ngay cắt mô mày cả gì đi ngay cả gì không đi cô liều ở lọ liều chân nhỉ siêu dụ nhân đang ngay cả gì không bạn kia mô khoai ngáp lọ kia thấy cái khoai ngáp lọ kia đang ngày cả kia họ ngày kiểu mà sao có cái ma cái thằng tầm ba lạ ma cái ta xí tầm ba lạ ta xí đâu như nào một chăng minta orang teman sama kamu lah ada miskin fitnah orang miskin bukan manusia kan semua orang miskin ngay mô còn khéo chỉ những cái nhìn thổ đâu xem này ngay mày còn khéo chỉ những cái nhìn thổ ngay mô mày thụ lý đâu khéo chỉ những này komentar ngay còn như thằng chín này ngay udah kêu khéo đâu ngay mô mày thụ lý đâu khéo chỉ những komentar udah khéo đồ xả mua chạy lâu gì thu ăn cô su rồi hay như thu ăn cô su như khang xả xì gì như tổ xin sang leo hả entar disampai salam lungko kasih kepala lako hay mau nào udah khéo dịch cổ men nhìn nó xả mô chẳng mô chạy như ăn khang xả xí tổ xin sang leo hắn ngã ly xả but đi sẽ mô chủ ngày như nào có mô chủ ngày như nào trong thế nào
cái mày thon này tiêm tiêm lỗ nhìn cùng mấy thon tiêm tiêm thằng đấy lỗ nhìn cùng mày boy hả leo mày lỗ nhìn cùng mấy chín cái cùng tí mày cái săn cái cung leo giả phô leo xin cả xa leo hả sekarang siapa yang you singgung lu ngay singgung chiêu à ngay singgung chiêu đi cái tiệm mua mua chạy à cái tiệm mua yang mua chạy đi đâu liều xin cả sai đó đi đâu liều xin cả sai đó số kiểu ngâu cho ngày có liều cũng đi mại bơi không đó ngay singgung chiêu à gọi là cái tiệm mua yang mua chạy đó ngay singgung chiêu à ngay keng mày singgung itu akun siluman lewat. Bố bài ngay xì xìu xin keng, liang ngay mua keng không? Bố bài ngay bảy keng liang ngay bảy keng không? Má cái mua keng không? Má cái mua keng. Mày nhắm lô bông lấy ngay bên trên đi ngay tại cái lụt ngà. Hay bố bài ngay xin keng liang ngay mua keng, má không xin ngay mày keng. Má cái đúng xin ngay tụi mày keng. Keng mày. Hãy keng mày anh ấy trong liệt phôi không là liệt tay mỏ profile rồi đó gitu Ni yung kebi mulai Đây là nhìn trò chơi sáng xe bên trên tí kiểu tại nó tí kiểu mày nhện phong à cháu xin tận đi hả các cái ban giả yang sòn này nắn trò đi đây nhìn theo luôn cái trò hỏi của họ tăng ra cho người sáng xe ở đây rồi Sông tô bông bay ngay hắn khéo cái chi xí bốn nhìn không trong nhiệt tôi xí sông lấy cả nhìn cha lối mai mi hắn mô nhìn cả cha bốn nhí kỳ lời chẳng thịt cả mô bốn xí ban kỳ chín mươi thịt cả mô chăn chi quay đi ba long ô tăng lượng kê lô mì hắn mô nhìn cả ô tăng bù nhi cái loài ở đó sao đánh cái lưỡi xỉu gì đó tôi lấy bằng cách sẽ xin xỉu gì mày đánh cái lưỡi tại nó bị gì anh mày cũng kẻ bà theo dịch lượng bà chết mày sao mày xin ăn tận dịch lượng theo mày xin ăn tận nếu mấy cái sầu xịt cá nó xịt cá sầu gì rồi ký sầu xịt cá nó xịt cá sầu gì không nè sao hả chỉ cái xíu đuôi ấy thì chim riêng đó dòng sáu gió như chim gì cái nó chỉ cái tôi thì cái chè đuôi dùng này nè người kịch sĩ à tự nhiên做出来上色
cặp của nó tôi chú đã mó phì xì thôi đang thầy khơi theo lúa tú hắn thì nào nào mấy cũng cho thầy theo lúa tôi xe theo lúa chỉ rồi nhưng mà bằng sao đâu mà tôi thầy theo lúa cái phiền ý à tôi phiền thật bằng sao đâu à mấy cũng tôi thầy theo lúa dạ nhưng theo lúa mình cho tôi xe theo lúa chỉ à nhàng cũng phao bài à cái dịch hạt kiểu bán đồ ô thiêu à cái xe hạt phỉ nung đồ nhàng đồ web phỉ nung khai mà đây à web phỉ nung quay ở đâu à tu hanya bằng thật sao đâu để xem hầm chu ma lì thì xế rồi hầm chu ma lì ngao cái kiểu đấy à hầm chu ma lì thì đó xin lại nó đi hả cái nạn cho đây pen pít yang kiểu thầy kia tùy thấy mày lo cái sự chỉ cũng ăn thầy ngắp pen pít cháu phun tôi ăn thầy à ngắp pen pít à chỗ ăn thầy là trong ly theo tôi ăn thầy là ngắp pít à như sao này phạm ai mang phạm như sần thiên rồi ngắp pen pít nóจะไปจับสีนี่นะngắp pen pít làได้แค่ห้องอ่ะphải là ha đấy nhưng mà chẹp bốn hắn bị trả xỉ như nào như nào sẽ bên bị chỉ lấy hạ ngay cái nào sẽ bên bị chỉ lấy phao à sẽ thu phá ngay còn nó bên bị nào chốt nhưng mà chẹp bốn hắn bị trả xỉ như nào cái nào tôi thấy cái điều kiện kiểu thấy là hả tôi thấy về cho các siêu chỉ cũng ăn thầy mà lính mày speed đóเลยฮะngắpเป็นปิดได้ชงกันไทยอ่ะชงก็ตัวอันไทยเราเถียนโบชวนไทยngắpเป็นปิดอ่ะแค่ห้องยันนั่นทั่วยังไงทั่วโมเหลียงเดี่ยมชูพอโมเหลียงติดกาลีต่ำบากูรังบากียังอ่ะvậy còn nhí thằng đó chỉ tầm 3 chỉ tới một nhí kỳ to đâu à thì các ông mấy còn nhí kiểu xa la kiểu các mua sản mà để ngăn mấy ship chết kiểu như vậy trong còn đâu à nhí thua cái mày xua trong hình các nhìn đi mua khung nhìn này xua à cái liệu ban hình trong cái là liệu ban sòn là chỉ tầm 3 chỉ kim một nhí kỳ to thì các còn nhí á thì các con nhỉ kiểu xa là kiểu ship gì đó cái tầm bá hạ gì đó như phát tầm bá hạ cái trong cái lượng theo gì đó và đi mấy bên xì đó cái món sản phẩm để ngăn à bên ship gì đó nhớ son suốt là bây giờ là vậy các thu rồi xua sau đó tôi cái chúng ăn mì thì cầu họ lăn xuôi lấy thu rồi à các mày mì lấy cầu họ lăn xuôi à các nhìn thua xuôi mày họ lăn xuôi mấy mì à sẽ các thua xuôi đó mày các họ lăn xuôi đó mày mấy mì à cái thua ấy cái họ lăn cái mì với mày chưa lấy cầu họ lăn xuôi à cái thua mày xuôi cái bà lính thua cái ini ibu budi à cái thua cái ibu budi đó ini bapak budi đó yang này các chị các thua cái astronaut xua un sòng khéo un thua cái loại à thua un thì kêu quay à thì kêu quay thua liều đó hắn này táo lộn thì nhụ thì thua nhá lý
à cái phả đi phả cái xẻ nhí đi còn đâu à cái xẻ chạy nhí đâu à cái xẻ chạy nhí cái mun nhí còn lấy hai may rồi như còn cái thằng nhí cái thằng nhí không hết cái tao kiện thì tao mũ chui tao giết thì còn biến áp rồi lấy áp rồi sẽ lấy áp nhiều phải xẻ đó nhiều phải xẻ mình mấy cái xẻ chặt khung你拍讲我啥啦？你拍人看到啥啦？cái phải tắm ba cái chặt khung nhỉ? Liệu khung tắm ba lót mày biến bát à? Liệu khung tắm ba lót mày biến bát à? Ní có cái thằng bát à? Tao chân cái này theo nó soi à? Theo soi cái tảng coi cái nặng phải theo chặt chút thì biến phụ tụt biến hết à? Như vậy phải xí mà. Ta đã tiến lại ilmu gampang man coi. Như phải xí à? Như tí không được cái xẻ xăm mà. Xẻ xăm à? Cái xăm xẻ lấy xẻ gì bá? Cái biến thù đấy à? Như vậy phải itu tiga không hả? Các cái phân cái theo hả, ly theo hả, cái theo hả, ly theo hả kiểu ini bác kelinci kiểu. Kita tadi cái xẻ cái gì? Cái tujuan xẻ gì? Nhà phải gì? Biến phải bên này là. Cái phân nặng hỏi phân đầu kiểu đâu à? Nặng hỏi đầu kiểu à? Còn cái xe kiểu à? Còn cái xe kiểu à? Các kiểu gì hả lo à? Bằng cái phân các kiểu à? Các loại bên theo lộ chủ gì à? Ini ba anak tikus kiểu. Những người phạm một chút xíu. Các su nắn thua à? Các mày su yang à thua thua lại à? Còn cái xẻ giết à? Xẻ giết mô tàu bèng mô máy. Các mùi kiểu phân cá à xong à? Cá xong cái bèng theo sỏi cái bèng tiểu pin bèng hả? Xẻ giết bởi bèng tiểu pin đâu. Cái xẻ nhí bởi bèng ập. Xẻ xăm bởi bèng thua. Xẻ xí bởi bèng thôi à? To chân cái xẻ bởi bèng bóng họ đâu à? Cái xẻ liễu. Cái hạt xẻ cá liễu à? Nhìn thấy bên mày á? Bên theo bật cô. Cái xẻ cá chết. Cái xẻ cá chết ở bên giấy sủ đấy à? Cái xẻ bắt được bên phụ lưu tốt à? Bản thân như vậy thua như các thua打chung muốn chuột à? Như thua các chú á, như thua ba như打chung muốn chuột ba bao phụ cháu. Toàn thiếu các phu các chú bài chú bao biết eo phụ lưu tây sau siêu. Các thua các mồ hay chú à? Lu apatis terhadap netizen. Lung jadi orang jangan terlalu apatis terhadap netizen. Ngành tí gì còn mãi apatis tí mày Holland phá ngành phun men. Ngành phun men à? Ngành bác phun men gì còn mày? Emangnya ai là Man Hin? Oh, ai yang Hin à? Halo, selamat malam Hyung Thị yang à? Xét bảo phần mang Nhi Yu cô nà tal mo yang à? Yu thông li cay mang, yu thông li ap mang yang à? Bahasamu itu tingkat tinggi. Cái là mình còn nè. Thấy những chương trình là đi à? Cái gì đang nào à? Thấy gì đó kêu sao thì
Hi phết thằng này bu. Hi phết như này bu. Li nhiệt là tụt nấu li kampung li xin nấu à. Nhiệt san khơi mồn à. Trên tôi như lời liều à. Trên tôi như sông không hao à. Đã sao mu ini sudah ngay tỉnh địa phô lối à, ngay tỉnh địa phô lối lấy lì tết ca cái ban đầu lối hả, ban đầu lối kalau debat masalah pengetahuan ban đầu lối đó kan bằng chen đồ cái bả chen vẫn sẽ có cái bả dịch bả chen nó vẫn sẽ có cái bạn ấy mấy triệu mấy điều mấy bao gian mấy phần kilo triệu sẽ trong hình bản đi bác ngay mấy lượng bán hình phụ sinh ăn tốt phụ sinh không xì đồng bán phụ sinh à ní phụ sinh cái mấy đó chỉ phao hay bị bả bố bà chỉ nhận mấy chỉ phao tả ya terus 200.000 jangan lupakan mertua 200.000. Saya dengar mulai son belum kulin mulai son cái miệng xí này sòn cái miệng xí này liệuมันsòn con hay ngay bảo gì ngay à đó chồng ai vô hao sân kiểu dòng ngay mày thì cái cháy thòng này cái tít khiêu hạ bày hạ mau di lubang mananya Pak? Mau dekat mananya lubangnya? Ini Pak. Tiga. Pak Enteng cukup tak? Apanya? Untuk paut ajunya tuh Pak. 3. Biasa pakai 2. Jangan 2 aja lah. Nah. Dia kan untuk tarik pambelnya nanti kan? Ah, 2 lah biasa. Oh. Tadi itu cari kau Raka. Dapat numpang ya. Kurang anaknya kan? Oh, 17.
19. Enggak kepinggirnya gitu ya Pak kan? Ya, baik. Suruh dia agak pinggir. Nah, Kerja kah hari ini? enggak ada, mereka masih Natal. Oh, katanya mau kerja pagi-pagi. Itulah lalu itu untuk nggak datang. Anu datang. Masih sakit, barang anaknya itu. Anaknya sakit. 3 orang anaknya sakit. Kamu mikir masak ini ya, mereka ya? Kita beli garam ya kan? Raka, nanti bagi kasihnya ya, biar barang di sini dulu, barang mama sampai di kampung. Dari pagi, gua kita jalan. Nah, ini tinggal ngitung yang kemarin itu kan. Nanti tinggal balik kita ke masalah kenapa. Tadi pagi saya tutup saya Pak. Punya ada durian kamera nggak? Ya, ada durian deh. Di mana? Itu ada Mas. Nanti itu ada Pak. Kan yang baru Pak sudah. Balik aja. Orang kita. Itu Pak. Masih ada yang punya. Tinggal turun kita. Ya. Nah, yuk. Ayo kita. Langsung makan. Tak ada. Ah? Apa? Tak ada. Aduh, bentar dapatnya. Tadi baru setengah habis ya. Itu yang bentar, setengah. Itu ada orang. Ya. Emang kalau Kerja habis. pulang malam, Mbak. Kurang Pulang malam, terus ada masih kerja juga. Oke, Mbak? Sebentar, hah?
Đó selanjutnya saya merokok ini lagi. Ini Pak, pakai lama. Apanya? Siapa? Chào anh em Lưu Liên. Lungchin, kalau tidak ada tampala, katanya susah dapat rezeki Alungchin kalau tidak ngerti nih kong Mayo. Alungchin kalau sama tampala kasih ubi kayu. Cái chào anh em Lưu Liên à, uống sợ nhâm. Cái bây giờ nhâm tối hành một xít à, này eo ra Lưu Liên à, nhâm một như này xít à, Lưu Liên chỉ ăn to, như thì nhâm用hình chỉ cả đóng bao cho hết chia, các tờ pan giả sang dịch đồng tiệm用hình, lúc bên cả đóng bao à. Cái nhiên mà nhâm chuẩn này mua như này chết. Cái bây giờ nhâm màu lượng xăm trả chưa. Lúc này eo rồi đó. Này chỗ Lưu Liên coi. Này Lu bốn nhắn với mình chết. Điều mấy cho xăm mày chết à. 10 giây chết ngay juga mau mày bị nhắn chết à. Ngã lỗ phố mày chết. Ngã chụp mày chết. Ngã xe phố mày chết. Lưu Liên như bữa ngày chết nhau hết ngay chỉ đò ngay từ về chết như liệm liệm xăm liệm. Bảy nhân chết đéo à. Đó, bagus sekali. Pun nyu ai, keng ai. Bảy chu phút đéo à. Memang chết vui đéo. Chun à, Lưu Liên những chun Lưu Liên đâu ngắt lim mà như này shit. Các bởi say shit đâu vậy nè. Bởi còn bởi nhàn shit các đồng sĩ vậy. Nên các chun luจะถ่ายปัดแบบซะluบนเนียนหันโมชิตอ่ะtaซื้อไม่อยู่ไหนวะดอก Cái bây giờ chỉ cả lịch to cả chun hả? Xỉn to hả? Cái này lu hầm chun. Này sắp 10 lép. Cái chơi kem piang bật trúng. Bao nhiêu này à? Mana rumahmu? Abis sebelah mana? Ngabu kin sintong kapya. Sa sintong kapya do hay gyo. Mo như này bộ kim xin thong gặp vẻ chứ ngã lìa các đột tùy có gì này lũ xuân đi co tùy có gì này à Jalan Pontianak thì khuôn tiền lũ hả bộ sebelah kakak kun setengah Lestari ya kun setengah Lestari dah wisata. Ngapain hewan wisata? Lewatlah berarti. Mấy con đi đâu lăng xăng bay ngoài thang à? Ngay xin bơi thang đi đâu lăng xăng bay đi đâu họ lăn phải mua dặn mua chẹt mua lắm mua khắp vậy đó. Sebenarnya kan nhìn ngay mấy cái như đâu sao còn đi đâu lăng xăng bay như nào? Ngay các tôi thải theo lùi nhưng các biểu cái như còn đi đâu lăng xăng bay vậy. Các tôi thải theo lùi như nào? Các xăm tôi cầm tôi xả lon này, các chứ xăm tôi cầm tôi bèn cái này, xăm tôi chứ còn mình cầm mình đây à, xăm tôi cầm tả bộ thổ mấy cái东西都cầm à. Các biểu cái như còn đi đâu lăng xăng bay vậy, chỉ cái sáng sáng tôi có nhiều mua à. Các chứ còn shit chịu đấy à, các chứ còn bọt chân đấy à, các thôi chứ còn shit phấn đấy à. Nanti kami putar lagi
ngay cả như thế còn đi đó rồi lăng xăng bay ada jual bubet di sana. Mai jual dia. Malaysia jual bubet Bensona. Hay du lui đồ diêu, hay cùng chồng ngay trong mô lui trong đeo mai đồ mồ mai. Hay du lui ra đồ diêu ở mai, chồng ngay trong mô lui trong mai đồ mồ mai. May máy. May đồ mồ mai. Cái mô lui à? Nhưng may cái mày nè. Đang ai trò cái sang xe tận cái lui anh phải tận xe ra nè. Cái vòng tim mày không? Cái kiểu cái mê tụ xì thùng đeo. Cái kiểu cái cũng ô xính chuột đeo. Cái yêu còn cái phò giống xây phò đeo. Mai không xí nhiều. Ali xin to đi tới phò là phò khác vậy. Dạ lý tao xem phụ đúng thì mày nhìn trùng. Lý ban nhìn做出來四條路子嘅。còn bây lâu thầy đuôi cung rồi mà hồi chứ sao sẽ còn là dòng sáng sẽ xin bảo ngọn xì sáng sẽ dòng xin bảo ngọn xì à đi ban nhìn mà nếu ban nhìn thọ đó kéo theo kiểu gió xì sao lạnh đây à ngay con ăn phô leo đấy, dùng đồng xịt đó. Ngay con ăn phô leo thằng ạ, bài con phô chiêu leo. Lung yu nggak pernah ke rumah orang tuamu. Ngay muốn liều hia. Như mình đó hia thọ phong nạ liều bạ chân yêu kéo à. Rồi mỗi như nạ xỉn theo hia. Có như nạ xỉn kéo hìa các xe mê của nạ dịch đèo bạc chân chứ kéo đấy mê của nạ xăm xì bạc chân chứ kéo như dịch đèo bạc chân nhịp díu đồ hẳn kéo à nhịp díu à chẳng nhịp díu đúng kéo à đèo bạc chân à còn như khi một video cái tạt chỉ phao luôn đó bung đều mỗi bài dịch hạt tạt chỉ phao liên tiếp liên cầm cũng tạt truy to à bây giờ mấy xăm thiểu lằng mong hả lẹ cầm bung bên trên ốc bút theo đường打cái dịch bả sót đây à打2把sót đây à chết bả lăng chen nhiệt hấp bông 7 mày đi áp mày không xin tụi mày tả chỉ pháo bỏ liều mày mí ngoài tao lấy chính đó nhưng dịch liệu xăm theo trong tả trong hình hành lý hả lượng xăm bản tuấn chiều xả dạng hay rồi đi tả chỉ phao trong lượng xăm bản tuấn chiều xin xả dạng không phải lượng xăm theo
chỉ đồ con những nữa lý nhắn dịch chạy chỉ phóng ở trong máy ta dù máy chết mày tạt bật mày ta là máy khoai muốn phao bà gấp chết mày ta đấy hồ cho cái mấy xích chịu chui yêu rồi mà không nhiều cái tươi mẹ xích chịu à tươi mẹ ăn tôi nhìn cái hiện tươi mẹ xích chịu hắn có hệ thải nhiệt chi như mình đi thải nhiệt chi thì các đôi hắn có cặp tiện liều sáng lên mà cái xe liều kẹo lên đâu sẽ làm kiên xe kẹo lên hàm cái xe khổ loại vậy hàm ngày gì đâu ngay đi nhưng mà biasa kita sakit nah paling kan konya nih biasa kita salah itu ya hàm ngày cái kayak cuman cái đó sao nggak mau chờ lăn hàng cái gì hàng cái đuổi lọ nhang đầu cái nó cái đuổi lọ ở lọ con gà từ hàng cũng được chặtกินทั้งก็กินยันtrong cái xong cụ thong không hết như cái so lý so như chẳng đi tùy mình đi ông cho hỏi ông cái nhất trụ thung phần kẹo thái po khả năng chọn kia sao bút như lượng theo như xong ship ca bụ cái xong ca bụ đồ ship kia ship kia rằng xe cái xe đồng 10 xe rồi nè cho đến nay trong ập trong hay là cái trụ thung phần đó em 10 xe đâu à một bài ngay xăm kia xăm nó sẽ là một bài đó một bài ngay ăn câu lộc po xe lý hay là xăm kia ngay bún xì xe à cái xăm kia xe cái trong trụ mua ai kia bên mày tận trong à xăm kia nó ra bún xì xe à lẽ như na chụp luôn ngay kia cho hết ngay xe đấy nhé khút ngay thiểu này xíu cái xe lều gì kiến bên nhị ship nhanh này loại rồi cái thằng lý tin trả hà cho hồ sĩ cái trụ thung vẫn như chết chơi ẻo à chịu à trụ thung phòn à mai đông siêu dầu chết à đây là nằm mô và nhập Sungai Raya Gerumamu Sungai Raya với Limo cũng sống bằng là điểm chung Sungai Raya kinh khiên ngăn tàu lý thế gì tốt mẹ ship cổ ký chu rằng nhỉ ship ký chu không na lời nga lì Sungai Raya kan san kiểu dông lù ngay kan chuẩn khuôn tiền lù nga phụ nga lì khuôn tiền kinh khiên à thì săn kiểu giống thì chung bà còn khiên mà thì chung bà còn khiên thế như thì săn kiểu giống vậy thì chung bà còn ngồi khiên mà
nhà lẽ hỏi lý thì hết đồ bận nhị xếp nhân xin thì có khuôn tiền các đồ gì na giống na các bông bài ngay tại các lọp ho thì khuôn tiền bẻ sao hả đồ thì dịch nhân thì lượng lên hay vì nhu may cả vịt đâu có may cả vịt mấy trâu trùm à khuôn tiền phung phút cả cặp Sungai Raya Kota Baru xin pu theo lọ pu theo mall các sĩ các lihat deh nhìn si các si khuôn tiền các đồ xí na giống na si đi có khuôn tiền giống à các bên nhị ship nhân à các lihat bên nhị ship nhân si đi có khuôn tiền các đồ tiền săn chua nó Punggur rumah siapa ngay khuôn tiền ăn tốt hơn nhiều ấy phung phút ngắn tốt hơn nhiều juga cả cặp máy mấy hơn nhiều nhưng mình đó ngáp hơn nhiều chẳng là li FB li mà selain dari FB đó Kalimas juga hơn nhiều phung phút juga hơn nhiều cả cặp juga nhiều Kota Baru juga jauh, Sungai Raya Dalam juga jauh, bahkan Sin Pu Theo juga jauh. Apa itu jauh ah? Apa itu jauh ngapain jauh? Ngabang mê jauh, Sosok mê jauh, Chúng Bạc Bóng mê jauh. Các chị các bóng bảy thì các đồ lưu dẻo như này ngay cho lia tôi bảy nhìn mua mày xí đồ Purnama ngay ăn sầu ôn dạ khu cái ăn sầu ôn dạ Purnama ôn dạ khu các mày chơi những chuyện hình sợ cô là mày chơi những ngáp hình như chúng ta mày chơi đó anh hình sợ cô làm ăn sợ cô gak mà đai sợ cô đâu ngán sầu cái sợ cô sang ngày hi un dit Wisma Siantan nun đéo sang ai un tiệt nga penอยู่cao sợ liệu cây mày không un bạc cung keo nè kun tiền bạc cung keo ấy sang ai un sinh hỉ má theo un liệu đó sinh hỉ má theo đó cái liệu lý hàng ấy chiều bởi mong ai kia thật cái thì phong tạm bị cô các ngày un sợ trôi hả các đồ kun tiền này khéo đồ hành mang trổ gì à cái thiểu khéo đó anh việc anh bên lượng thiểu cái khéo ngày uốn sải hả cái khéo đồ ăn măng trầu gì cái to cái này anh bên lượng thiểu đâu không phải cái nhiệt thiểu ngay selalu nhìn cái bụi sấy bông bảy Rasau dit apa Rasau sinh hỉ dermaga luôn hay wa cái cả man tu lai liễu sinh hỉ unsa han diu un sap pematang hijau ngay pematang hijau ci đầu bu ke Parit Nanas enggak Parit Nanas Sirhina các mày các là sau thì cái chạy hiburan mày hiburan hiếu hò xin chắn unsa là sau unsa ya mày bintang hiếu hò chứ mày bintang hiếu mày hiểu cái
ya? Dia banyak tuh mana kak? Tidak capek saya. Apa ya? Nanti sampai itu deh. Apanya? Kompornya. Oh, Kompor lagi rusak. oh lah. Pakai lopeng. Bintang Mas à? Bintang Mas ngay sẽ các phần nhiều huy liệu à? Không phải ha chỉ các tù ngay về cứ nôn dạ bông ly kéo nôn dạ ngay kan di tit meo ngay Parit Pangeran itu fan juga ada Parit Pangeran ya. Parit Pangeran itu fan juga ngay kan jalan 28 di so jalan 28 Oktober itu biasa sin higai tit bông ly kéo liều Parit Nanas sampai kau nhìn chung bông ly muka ngay cái tủ loại cả lội nhìn phập cái chậm một cá xịt à ở đây thong nhìn ăn to tả nằm ấy tả nằm trung chắn à trung trang xoay ở đây thong nhìn này đó giá men nó lo cho sao trung bông ly trung ô lan xua xin to kasi kaduhan sang 20 歲啫啊，sang 20 歲20出cả buổi đôi hiện tại con xin tăng nàng Apino anh tay con xin tăng nàng Apino biết đôi khi hãy nên nhìn và bên trên đồ bội nhá mãi đồ trò à khéo hạ thong đấy gọi tay con khéo hạ thong khéo thân đều nhìn khéo hạ thong tay con xem này cách sẽ mua xem dưới em mày khéo hạ thong có mấy cái bà lại bực quại đấy bà lại bực quại đấy đồ nhìn xịt rồi chỉ chạm phải nhiều gạo nhìn xịt cái lăn quỷ à muốn bài suy còn yêu lăn quỷ đó vậy cái còn cái lăn quỷ hầm ngày lọt ai trồi rồi càng ngày cũng như lọt ai trồi hằng ngày sẽ cái họ hạ còn họ trồi đi đâu cái lẽ lên à tôi nhìn xịt rồi chỉ chặt cái tủ loại bà lại bật quại là chỉ theo cái bớt liang mổ phết khi các mày cha cái grand cha đâu grand chỉ phút ngày ngày hôm nay kèm trận này cá sĩ gấu lắc cái trận game cái khiên trận này mày game cái câu game mồi không phải không phải game cái câu game mồi lại đục mồi game mồi kan janda aja jak Seifoji jak Seifoji sekitar 2-3 岁 yang na cái lỗ cung đồ song thọ phong cho kim bên này trả xỉa rồi cái lỗ cung rồi cái hắn đồ xì tua cái Seifo hắn đồ xì tua cái lỗ cung thì un cho kim thọ phong cho kim mà bên này trả xỉa rồi lala banyak durian jatuh
อาจจะละก็คุณกี่บอกแล้วcái thời gian cái nhìn cái thường hay nhâm à nhâm á này mồi ăn nè dịch cả lông bao á mình ăn nhâm gì còn cái tháo giả thì nhâm dịch cả lông bao cái thường hay nhâm này mày cái xịn lắm nhâm lưu liền đeo mày cái thường hay shit dưới bả trên mày dịch bả trên à lấy tiền dịch cả lính đóng à ta ship cô cha hay cái punya siaran kuyo liệu bản tốn liệu bản tốn liệu chuyện bản tốn cả hả chuyên lời xăm xiên tốn à cháu cả long bao máy à thì cả long bao gì bả xiên à thì cả lính tông mấy gì bả xiên ra cái mày bằng xiên thải đại trái bằng xiên là nay cắm bả nhỉ xiên đoàn hình mày gì cái may mình máy cái bốc bài giờ may kẹo hẻo mưa thì piong siêu à piong siêu cả hồ kiểu cái bao hết luôn hiểu không vậy bà bao hết luôn tôi treo mới được chẳng nghe à dịch sát này chẳng nghe mỗi như này shit à các lưu liên ăn bùa à bốc bài ngay đó sao buồn xì xa nhân sĩ dịch khen à xì xa nhân sĩ à sẽ bật xa sẽ lưu liên xì hung thị xí à ngắt chín hung thiểu lượng sao à cái lượng xa tu dịch chào sụp bài dịch chào tu cú biểu hung thị đó dịch chào sụp bài hung thị ngay cả có xì ra cũng xì mai dịch khen các bông phải lưu lên những kiểu lưới bông phải xì ba cô trên xì quý dịch khen à langsung ha cái bệnh cái đấy biong cái shit coba tanya tanpa terus biar rezeki kamu lancar coba punya tanpa terus rezekimu lancar moyo mấy đêm còn tanpa là có đêm còn tanpa chơi rồi ngay như mày chơi rồi như đâu à ngay tiếp còn những ngày chờ vậy chỉ đồ thật phun mèo nhưng mà ngay bác mẹ ăn phải nhìn được là thì các mẹ ăn lên mấy còn giá sao cái ô chi ba la gì đó chỉ cái phải tiêu trả liều sim đâu nè phải chơi cổ đâu cái to lên ngày pun kilo à cái to lên ngày Hasan kiểu ngày pun đâu kilo à em muốn về nhé pun gi sang điện số phê săn đều xăm hạp tập mai à trong ngày to lui đó ngày mà kìa họ kêu bài eo nằm bà lại như họ kêu bài leo lý à như ba chờ như cho bài sang sẽ chỉ mới sẽ cho nhưng mà đem lý thì bố dạng mua chạy này rồi cho bố sẽ cho ngay tay ghi chim sẽ cho có leo kêu bài leo akhiri semua ini kamu lihatlah diri kamu ilmu biar kesinggang kamu biar kesingkauan mỗi thứ tới nhìn ngay sao ở trường ấy cầu đồ gì bị lăn hết đâu nếu là em bị ngay clip đó tụi lăn hết rồi sao là chỉ tụi mỗi mày họ còn mấy em còn những đôi mày cái lũ em mới như thòng như nó mày cái lũ em để đi ngay chiều một ban thịt mầm quăng chỉ khai mà xa trong đó mầm quăng chỉ khai mà xa một ban thịt phải đa nhưng mà một ban thịt hỗ trợ một ban thịt manfaat untuk pun nhìn chứ còn thật lây còn thật to lây gặp pun nhìn nào nha còn thật cái lẽ lây thì các đồ chỉ đồ
cái gì xanh thật sự đổi nhiên nhung jadi ba chỗ mày tem hay còn cái juga hay nhiên đấy rồi không mungkin kan ini kejahatan pergi juga tahu juga phải ha juga phải juga jika Tuhan mau naik kong gitu ha có yang đó chỉ cao à cái như này phải thu juga tahu juga thải juga phải à chỉ có bởi mỗi con đó nhưng mà hanya单thể chẳng còn cái phải thu cái mày lâu sợ là chỉ có phá xa gì lo rồi ha em mới phân như ngay từ ngày du lịch ba ngày hao sân kiểu như ngày chỉ có mấy cũng quân đâu kìa mấy đâu gì xí cái lẽ lẽ như họ cái xe xa chọn này pháp chọn này shit kỹ bẻ trong hiên mungkin ya gặp cái cái hukuman nào kiểu pun những cái bully gì ở đâu cái lẽ những cái bị phá xa gì bù gì đâu ha tak ini dong sisi terlahir dari kayak kehidupan sebelumnya yang memang kayak tingkah laku atau jamai dong si yang mana bona ha kata mai sika kata mai si giàu tiêm hay yang hình tại chứ tao sao cái con nào chỉ chơi cổ đâu đi hẻm mẹ giống đó chấm còn chiêu giống ta hay còn lấy còn hi hay còn chặn nhìn giống đó ngay chờ về ngay kim clip đó ngay phân xưởng chỉ đó như rasa bersalah giống đó mười điều cái nhìn đầu mắt còn ngay còn phải ngay trường ngay 10 keng ở bên ngay còn nhìn còn thật phun mò ban thiệt phun chuồn giống đó một ban thiệt di siang mau bandit rasa kemanusiaan yang hendak ngay chiều về chín mỏ đâu ngay chiều ngay xin con về chín mỏ nhưng mà ngay chiều người chiến sang đó chỉ có chiều với nút tết tổ chuối đâu giống như nào rồi chứ ngay còn cậu FB ba nhưng mà lúc cậu FB mua chuối cậu FB chỉ phải yêu chuối đâu cậu FB ba phải yêu thật phút mô li mô nhiều rồi phút mô li mô nhiều thật phút mô dịch chặt nhưng mà beras kasihan này giống đó bệnh nhân mẹ đều mô pan tiệt lũ ở giống đó ngay đúng mày bilang kamu pun toko jong còn ngay pun lộc có do ngay bề thùng ngay gì tức ngay bề thùng ngay bề còn lượng bánh hiện ở chỉ đồ liệu cũng hỉ đó bề còn lượng bánh chờ liệu cũng hỉ ngay chờ chuyển phân hỉ không còn ngày tôi mày là các bạn ngay bề chờ chuyển phân hỉ nè ở heo dikarenakan ngay lượng cũng phó sáng sáng xây giống ở trong này kỳ diêu ngay mày dùng kia namanya lượng cung phò kan kim mo ngay diêu kim mày dùng ngay cái này hay mona kalau hay cũng mày trong các tụi mày lượng cung phò các tụi mày lượng cung phò liệu tụi phết nhến mà hay mona hả kỹ han ngay chủ soi vậy không kỹ han ngay bởi chủ soi ngay bởi mô mệt ga ngay bởi mệt dọn ngày đeo vậy không ngay đu chỉ đồ cũng bởi trong cái bởi còn chỉ động các cung phôi đúng xí sang ở trong hình cung phôi đúng xí adalah jika kebersamaan miliknya bersama tapi me bersama du pet nyino các du cặp pet nyino hay nhung còn mona rồi đi ngày me còn trong xã thì cái con đó anh chỉ có nhìn ở lượng bắn còn chỉ có chịu kim bút phao phổ và các bạn nhìn cái còn chịu kim ở đó bút phao phổ kalau kim như sâu thì ba thì là bắn được kim
Kalau thùng như sau là mình sau ba kita tập hết thùng. Kalau thiệt ba như là mình sau ba kita tập hết thiệt rồi. Hay món nào hay không món nào có nè. Ngày ba mày còn khi cái nữa lẽ cái gì chả xe lia sa phi sống nhau mà bảo là lia miền xuôi hanya li liồng xăm chặt nhưng hình này kèo theo kèo kiểu nhưng ngày nay hình nghĩ ở trong cái nào tân sa đi liồng xăm chặt nhưng kèo theo kèo kiểu nó lạnh thun lạnh thiết nó xì xa lạnh cái này hình ghế các ngày mấy còn như thằng nào à như nó chỗ đây siêu đó thun đó cũng ngày thằng này đó cặp của nó dùng cái xe trụ chỉ rồi à dùng cái xe trụ chỉ rồi siêu chỉ用phun đỏ đang đó chiếu chiều 90 分 ngã siêu nào出台灣田火處啊ngã siêu nào出台灣田火處嘅嘅13人講啊我ยังhiểu xong phun à là cái xe trụ chỉ lấy做siêu嘅phun ngày tháng nó xe bịt chỉ lấy xẻ chả nhân công chỉ xẻ lý đó phụ lưu tốt xẻ lý đó dịch nhị xăm thôi chỗ đây chú ini bù đi ini bapak bù đi đâu yang hen các ngáp bên kia chút yang này ngay chiều ngáp bên kia chút cũng pha bà chỗ phúc tụt ăn thái à có gì cái tôi à các gặp bạn phun à chỗ đóท่านอ่ะค่อยชาวเทียนมุนันฝาcái gìน่าจิตบุญเซกับบัดผู้ไอ้ทั่วcác ba các ngày cô xí ở đâu à ngày cô xí lì cô xí ở đâu ngày kinh cô lì kinh cô ở đâu à bảo sáng à chỉ có mấy cái kiểu sao còn tôi bây giờ kinh buôn gì đó ngay juga mấy còn sống dữ chả giờ một năm như này là ngay juga mấy sống đó dữ chả lấy từ gì chả nhìn lời siêu hẹn ngay nhìn ngay về các nhìn nâu à ta biết ngay về nâu nhìn ngay về các nhìn nâu ngay về nâu nhìn ngay về các nhìn nâu ngay tại vì ngay xem con ngay tụi mày nâu nhìn nghe thấy không như cái cậu mấy cái như xèo ở trong hình như cái cậu là cái như xèo cái gì ngay như xèo nhưng mà ngay bên nâu tầm bảo là mỗi chuyện chuyện với đó nhưng mà bên nâu cái ngay bên nâu kìa ngay bên cậu nâu như nâu xì không ra thì cái nâu cái khẩn xịt rồi nhiêu cái nhìn ngay xì dầu nâu ngay xì dầu nâu cái nhìn ngay xí dầu tạ cái nhìn ngay xí dầu sạch cái nhìn ngay xí dầu liệu bắt làm một FB đi cùng thì các sĩ mày còn cho nói cái nhìn bẻ xa cái đồ bẻ xa sáng xe con cái đồ ăn bẻ xa sáng xe rồi chứ ngay thu ở chú ba cái trồng dâu xa ngay thu ở chú trồng dâu xa trong thu ở đầu block kiệt nhìn thu ở đầu block kiệt nhìn trong đó cái đó kia ba mang keo khẩm gì thu ở chú mét xí mét mang keo khẩm kia ba bằng lưu song Việt Nam vậy không? Các chị các còn họ còn tu ribuan kilometer đâu à? Chị các tuổi xưa đó. Số gì đầu tiên vui nhất. À lý ngay chỉ đó truy tả hẳn bên cái bù lì đó. Thế chú mới thế chú liệu ngay à? Bù lì đâu kéo sao mới bù lì đó, bù lì đâu kéo sao bật keng bù lì đâu tôi block kết ngay à? Ngay pun nhìn bù lý đâu tôi có bù lý ngay nhìn đã tôi block kia ngay à như xong cái biasa kan nhìn kan đến nhìn cái bù lý đâu kan langsung block kia nhìn à cho nên Sony Hoàng à Tampala à Chin Yun Phui à hả hắn như mà san đó cho đó nè tôi langsung block kia nhìn à
Ngay bác cái nhìn cái bully ngay bully lấy bully here đó. Cái bully hết cả tòa chân cái block hết cả như vậy xí à. Bully ở một si bully à messenger ấy bully à. Ngay mày hắn hẳn. Nhưng mà ngay gì đó á. Ngay gì đó á. Menghadapi dia yang sengai dia atau menghadapi dia yang jancer ada. Ngerti gini mengat tuh siwa yang mana? Kết ba nhà lấy nhà hi ba biến mengat tuh siwa thiên phụ biến mengat tuh siwa. Karena saya melatih diri saya itu, hati saya seluas samudra. Dan juga saya sudah ditempa melebihi kekuatannya melebihi dari baja lewat. Nggak kayak kekuatan diri saya sudah ditempa lebih kuat daripada baja lewat jangan. Abu nyin bully atau tin blokir ay, atau blokir si kai, ngay à, chứ sao bully thì siêu mới tao blokir ngay, chiều mấy cả hai tao phải điều mấy họ, tết nhí gắn nhau hình. Kia cái hạ cái khiển này bahkan sang ngai titi cái này sa ngai Tuhan mới ti cái này sa ngai titi cái này sa đó tapi ngai mới ti cái này sa yang một lấy hay sang ngai ăn bể cũng ấy chỉ chi vậy yang à ấy chỉ chi cái chỉ cũng theo bao nhiêu là bắt hiểu sao là ngai này và đi như sao là chỉ cũng theo rồi mỗi cái chỉ cũng theo trong còn出đây với bắt đầu cái gì cái juga mỗi trong còn voi còn ấy chỉ chi tiểu sĩ nhà mê cái lele yang ha. Vậy sebenarnya lihat chỉ sun boy yang mana. Kita hay kalau hiểu gì mỗi trong còn có khéng ha. Tapi sangat jika you sang dit tay rồi cộng cảnh you sang dit không xin đâu yang đó boy đều bắt đủ boy. Đều bắt sang hạ đủ boy yang đó. Tapi kalau hiểu đủ mỏ ha. Kêu sao còn quân dịch khay tròn tôi yang bấy lấy xe cây như là mắn còn như còn ăn chó mày còn nó ăn chó quá chứ nhìn mày về nỉ lại sao là các ăn sao lại nhìn juga hắn nhìn còn cái boy à hả hắn nhìn bị cái chó nhưng mà nó ăn quay mà ali di chen juga pro juga kontra juga positif juga negatif ya. Ini kalau đã ăn hó, kêu sao còn những cái tujuan cái gì còn như ấy modus lo. Như chiều em báo cáo hả? Các còn phải quá, các bây giờ phải bữa những cái này lại mua dùng chiêu phải chiêu, mấy hắn như này to lòng kì. Như chiều em nè. Các lấy dùng cái này lia xe xa phì chỉ ông hen. Dia xe xa phì chỉ bốn dịch hiểm phát à. Dia xe HP chỉ đi đầu rồi. Di sini dia xe xa phì chỉ ở ngay còn này đó. Dia pun kan liu pak bun ton chiu ya. Pun kan liu pak bun sat ho ton chiu ya. Dia xe xa phì chỉ đó. Ali yang kiểu chả thông nhân đấy, Ali trong lia ngay lít tủ liang sang nhị xếp xã nhân, mà thì lia xe sao phải chỉ đó, lia xe kampung chỉ giống thế nào, lia trong xe kampung chỉ này hình cái, cái lượng ban này thì thải bu sang cái con thải sao xí, lia xe kampung chỉ một phần gì处理啊，mấy còn thì đâu thải bu xí đấy con cái thải liung ô xí, thải sao ô xí. Hay mo hay quá gì kinh ba ngày chỉ là ăn ham đâu nhìn cái sầu ngay lưới đầu bắn ngay đua hắn à ngay khẩn phò léo à ngay khẩn phò léo mấy còn mày đúng gì từ lý kinh bún nhìn ba ngày chỉ là segala sesuatu tuh saya sudah belajar menerima diri saya apa adanya secara ikhlas dan menjalani hidup ini sesuai dengan waktu yang berputar aja.
sesuai lihat cái sự kiện hàng đầu ấy như là bạn nilai ngay bahkan kan nilai ngay tùy mọi đó ngay Tuhan mới thật sự juga ngay juga mình nilai jin còn nhìn mỏ atau masa-masa mỏ cái jin biểu kok saya sang thủ cái như Tuhan tidak tahu Tuhan tidak tahu chứ đã hiểu như Tuhan tidak hajanya tidak hanya tôi tại đây mà nhìn cái sở hữuคนแข่งnhìnคนเดินnhìn cái anh môคนxây nhìn tiêu sĩ nhìn hả như diêu ở như diêu sao như hiểu thành đó bà đi diêu nhau phụ thì Kimosa juga mấy nhung có ở mungkin cái sự kiện mang tèo có thể không asa cái diêu chim diêu berusaha cái diêu piang cái diêu ken cái diêu kiat hả diêu kiat là lâu cái dùng kiat đó cho cái dùng diêu kiat gì mấy dùng sáng theo kiat đó các bạn dùng sáng theo kiat gì bà đi cái mandor lo bà đi cái mandor bà đi cái đó cái thầy perusahaan xong xin đó cái bà đi cái cho mandor cái dùng sáng theo kiat à cho nên các mấy dùng sáng theo kiat chỉ cái dùng kiểu kiat à dùng siêu kiat à sẽ dùng kiểu kiat à chẳng là lượng siêu cho đó kiểu đồ hay cho lâu chiêu đó lượng siêu ấy cho lượng kiểu đồ này cho đó học được kiat các cái chim sít ăn đủ kiat dùng cái kiểu kiat như cho em một này hả đó ăn xì hả nó lý lượng bản năng nhiệt thì các cô lấy nhiệt chia mang tí yếu xít ở lượng bản năng nhiệt mò cái đó sao còn trong nhiệt thu của nhân gắn còn yêu mò gì chọn coi đó sebenarnya cái điều đó kia còn sao là liệu sao lý tôi nhìn bác còn sao là bây giờ kinh tế và kinh tế mình nói kia còn chọn yêu liệu mất về yêu mò thì chọn co yêu sao chuyển cho cái cổ đồ cổ hồ lá yêu sao cái hà ngày yêu à ngày yêu ngày mai không suy ngày hiểu mai à ngày hiểu mai phủ lâu à liệu mất các kêu sao như mày nè mới gì sang phủ liệu mất này cô gì chọn co ăn gì chọn co lá các putus asa như này cũng còn bây à các putus asa như là đó cái nổ kinh đó thon hạt đều à thon hạt kẹt theo à kiểu những còn bây à rồi bà kia ngay yêu mua ăn gì chọn co lá yêu sao từ từ tên tụi nhá cô đồ cô họ hay ngay chiếu nhớ sao lấy chim ngay tại nhi nhật con tặng này nhật con tặng ai coi cho yêu bùa sau khi tặng con tay nhàn ngay chiếu đấy à ngay dùng áp bỏ lo tại nhớ sao xong cái nhí ha sen phụ ba nhật con tặng ôn thiểu ha sen phụ nhật con tặng ôn thiểu ha cha nhật con tặng ôn thiểu ha đó khổ lộ cha và ngay bao nó bảy khí cây chơi liệt xây cây chọn niệm bảy khí cây đó bảy khí cây tổ dính bị tổ thì các ba hanya dalam masa proses ya hanya dalam masa proses jadi ba waktu yang menjawab ada jika masa proses tentunya membutuhkan waktu yang menjawab cái jawaban và dùng sekian cái gì hàng đầu cái thuần sĩ khiêu đó hàng đầu cái thuần sĩ khiêu đó cái sekian bị ăn nhiều không bởi vì ngay ông bị khi gầy bây giờ bà kia ngay đó bị khi gầy nhưng mà ngày ti ba nhìn này sang thủng đều bị thon à ngày ti tật nhìn này sang thủng đều bị thon à ngày ti tật nhìn này làng cá đều bị gì không ạ ngày ti tật nhìn cái nổ chung cái nổ xì xưởng ở bị thon所以要到叫兩蚊上，幾有看落來，幾有上落來，幾有撐落來，幾有講到來，cả tu兩蚊嗬，bagi ngay đại heran no,
bagi ngai dah tidak lagi heran ya Pak. Nhìn xin chi tay Pak. Nhìn xin chi tay Pak, phùng phong lụt mô biển chỉ cây à các bạn. Đều cái chi hiểu đó. Hay còn các phùng phong ăn du mò đó, các phùng phong ăn du mò đó, thì nó nhìn cái giả khoai cái mũi vậy đó. Cái mũi cái hạt đá khoai nó thay bà sản giống như này, kim chi lạnh sản. Thì tôi nhìn cái dạng siêu. Bà căn thì tôi nhìn cả gục mi đó phùng phong. Như đó. Các phùng phong à chung cái đấy phùng phong như đó, du phát sệt, du phùng sệt, du làm sệt, du chiang sệt đấy đó. Cái giả khoai cái mũi căn. Cái giả khoai cái mũi tu mà rác ăn trong mẹ rác đó, còn đồ phùng phong ăn trong mẹ rác đâu mẹ sao là dạ khoai cái mũi đó cái chiều kẻ mẹ tại phát bởi dương cái chi hiểu đó xin tôi nhìn hình nhận cái dạng xiong xin tôi nhìn cả gồm mi gì xin tôi nhìn là đó xin tôi nhìn vào cái chiếu nó là các số gà liệu từ gì cái chi hiểu đó từ gì cái chi hiểu hay còn các phùng phong dịch lụt bò đó cái chiếu biệt trả lo các chi cây giống như đi chi cây các chi cây gì gì cộng đó cái xanh đuôi xanh cây giống này đó xanh cây đi đâu lỗ cây mà đâu giống này đó lụt mò bật cổ lạp vậy đó cái bật mò chứ cái xìu đó nhìn mò hả đó xếp chủ gì đó biến trả cái chi cây giống này đó cái gì thông hay shit mấy còn khi chẳng sao thông hay shit tôi hành phần đó hành ni chi vậy không ạ mấy còn khi cái chẳng sống con đầu kia tôi hàng làm sao à thì là học bộ nhìn xin chỉ tay phụng phong được mô biển chỉ cây nhìn mô quá như ta đủ còn mô boy nhìn mô đó như là bắt đầu với những cái phần nhìn mô là bắt đầu với những cái phần như để cái phạt ta đó nhìn mô như còn nhìn đồng kỳ với bác kéo sao còn nhẹ một đôi sợ cái ông nhẹ phiền nhìn nào không cái ông nhẹ phiền nhìn đeo ở một đôi đeo các lê đeo ban nào cái diêu ra kia còn diêu bấy mà diêu ra kia còn như lan suy mà bà đã kim mình nhẹ bộ xì nhở hay còn các nhìn hiểu chiều ngồi như nhau hiên ba bà tí ba trên phụ bác xây cây trồng hiên ba bởi chú thải kéo hai hết đeo bởi chú nhìn thải kéo hai hết ạ nhưng mà nếu sao phủi sống quá ngay còn đi ăn phạt đều nếu ngay mấy chả nhá còn chạy gì đi mà lý bà cô cả dịp bà cô chạy kết ca đó ngay còn chiêu đều dịp bà chip lang chạy kết ca ngay còn chiêu đều apalagi hay còn tambah lagi cái Aceh cái pemekaran phân tàu yang đó Pak cô chạy kết ca đó ngay còn chiêu đều suy ngày lý cho đó đã bị ngâm một tiết và mỏng đầu thay kết cao nữa ngay nhìn lý cho đó đã bị ngâm một tiết và mỏng đầu un thay kết cao mai kết ca ngày mỏng chiêu mai kết ca ngày đồ mỏng chiêu đi đâu nhìn mà ngày còn chiêu đều tới chứ ngày chiều cũng mệt rồi ngày mệt rồi mấy những ngày tụi mệt rồi ngày cũng mệt rồi đó đi liệu bắt hết cái lượng phân diêu pháp ở trong cái tôi hành mệt rồi các Surya Paloh kêu tôi lấy mà Kika du trong cái à Kika du trong cái Kika ketua partai Nasdem ha Surya Paloh ha Kika tôi lui mà Ki du cái pesawat pribadi ya pesawat Hercules à ngay Tuhan berjumpa ya
cái lahan sawit trong kiban hektar kung 4 juta hektar ngay Tuhan may chung fugi ngay fugi đâu mày nè các Raffi Ahmad đó kêu tôi lui mong tan sa một chỉ mai chặt chân kia mai đi đó chặt chân kia tan sa kêu tôi lui hả ngay Tuhan may chung fugi mấy còn thường đi bắt nhau kêu theo kêu hay ngay fugi các bẻ xa bà gì ngay ngay bắt tí cái hàng gì bùi không à nhưng mà ngay tí cái hàng gì bùi không cái cậu phụ bắt được bị thân mà ngay tí bùi được cái hiếu bùi ba cái jalan terakhir này đó cái jalan terakhir ba chỉ chưa ấy chỉ bởi mai đúng sử dụng là như diêu ở đâu mò đó như diêu ở đâu khiêu mà đó hiếu bùi ba ngay tí rồi ba cái tung nó sẽ dùng cái này coi đâu chỉ mua còn ở trận song thiên tạng mua còn này cái bản thiên này tiểu mua này bây giờ bị 병 chỉ sẽ dùng cái này coi cái hiểu đó để đi thuần sĩ gen mà không ai thụ liền to đều để su rồi đi thuần sĩ gen này su所以ngay被過了，你都提火圈跳了，你都提去龍啦，你提去龍咪跳到，你提火圈就咁咪過超了。cái đó sao cũng trong dịp kinh trong xin bỏ xả nha một ngày ba thụ liệu lên liều bắn chết chân nhân trung kết của nhị xuôi nhìn nhìn mô diêu hỏi hay còn kim mô tật tà nam độ cái ạc lạc nhìn mô diêu hỏi hay còn kim mô tật tà nam độ cái ạc lạc hay một sim phẩm nội chung ngay keng mày xì trên ngay mô bổn xì chú li ấy ngay chiều xì trên sẽ là cái cá thiên mắt thái đoán rồi chú li xì trên thái có thiên hồ biển cái nhìn đây juga to cả cái ai tuan bị keng cái nhìn juga to cả nó keng cái tuan hắn là ngay chiều ngay hàng thì tụi mình nó tăng bằng cái lỗ chịu cái du khẩn trận luôn ngay cậu phần nhỉ các bạn một phần nhỉ những bữa đó ngay khi đó ba mày còn lượng bắt lấy khi cày ở đó saya tidak heran lagi di dunia ini jadi anto bu ngai konfo ada ngai konfo chiu ngai di hamil di kai riwayat perjalanan hidup nhưng mà ngài kan juga sim Phật đấy ngài mau sim Phật mà hiểu nhung không bay jadi kan nhìn nilai ngay khó ngay juga bagian cái nilai ngay trên luôn ngay juga bagian cái jika ba cái khảm su ba ngay tuổi ngay ba suy dân jika mấy chiu nhìn tapi ngay khảm su ngay nội trung ngay khảm có cái ăn to đều ngay thì otak là chịu ấy các liệu xếp xoay những cái ngay còn với kia tay bền dẻo à hắn tay bền dẻo nhỉ
được cái sao phải trả lỗ tiền sự ngay tùy miền này ngay cái thon này trực tiếp ngắm mày ngay còn ngay bao nhưng hẳn này nó chết lót điều nhưng mà cái thon muốn bày thông nhân này may gì mấy giống xoay này may mà như giống xin một là con thông nhân chỉ cái đấy nhìn là cái gì mấy giống xoay này may mà giống mấy giống băng may mà muốn bày nhân gì kia này may mà như giống xin một gọi bấy bốn bảy nhìn đó muốn bày nhân cái mô dùng mại con trời bốn bảy nhìn bao dùng các bùi chắn là bao kịp bằng cái khi mày cho nên là còn chỗ này bơi bao kéo sẵn xuống xin rồi ta biết ngay trong sự giả ra con ngay trong cái sự giả ra con ngay con cái lượng bản thế con cái lượng bản chít chân nhân trung kết của nhị chú rồi đó ta biết đâu cái bà đó cái chỉ hiểu các cái bình là đi chỉ mà đó cái hòn lý đó ăn kiểu lọc ở đó đi đó kiểu lọc đi đó bình này đi chim mà đó cái chim đồ các kỳ bạn nhân này xì chiến nào đó cái nhìn ba bốn bảy ba cái bác chọn các mù mì này không nè các mì mù mì mà jadi cái rempah họ như tao juga hay mù mì như tao juga mù mì tapi chứ tao cái thề còn cái chơi chung cái này đó cái này tuổi thì ba cái giờ hồng này đó cho tao ba ta khi mày cái mày dùng con thầy mua dùng con thầy móc bảy chứ mua dùng con thầy anh ấy cái băng cái dari cái awal ấy chỉ hiểu đấy bằng dùng còn dùng con thầy nhìn xiết yang ban thì nó cái bên cái kia này mày yang đó cái móc bảy căn đi hạ căn cái đâu xa cái nổ xì căn tiền phạt ăn to lèo所以ra cái vùng móc bảy cái lội nhìn ăn ngà nếu ra cầm còn cái móc bảy lội nhìn ngà ngay cầm còn tao mày ngay còn móc bài lộ nhìn ngã cái hăng chút đấy siêu bán ngà cái lộ nhìn nó ra cái còn mấy ngay như một còn móc bài lộ nhìn truy ngài ngay còn ngay cầm nhông còn gì ngay cầm nhông em kia cái ngà chiêu ở kia ngay ông em kia cái ngà đấy ngang tao mày móc bài lộ nhìn nó ngà như chồng ghé chứ vậy đi nhân类bác kia mới kêu chỉ nhận sinh lý hiểu rõ nay hiểu mai à bu hiểu rõ à chân bốn hạ nhìn rõ bốn gì bốn bảy đôi chú chết rồi bốn bảy man chín xỉu kỳ bạ nhân chân cái chỉ xỉu đôi chú chết rồi chú chỉ nhìn chú chồng kẹp rồi các mấy còn các dari sifat lohon đôi chú sifat lohon đôi chồng như này như nào à chi nhân chồng kẹp sifat lohon à tao mày ngay cũng muốn bài lộ nhân ngà cái kiếm còn kỳ ship ăn à kiếm ngà cây chỉ à còn con à xìu à bà cắn kim mò à cái xét cái này tay lọ khô à cái xét này tay lọ khô là như chồng cái muốn bài lộ nhân hay ngà mà sedangkan coy kayak kim shui dia dah mai sin ka nyi tai ngi ya mai sin ka nyi tai ngi ya nhìn xì lưu miang phủ xì lưu pi à mai sin ka tai nglo khu da cái này tai lo khu đi à dịch con coy biang siêu à kim dịch con coy biang siêu để bài rồi ba mang xì à cái lúc bài lo nhìn tiến chi mà nè hay ngà mà cái nổ xì hay ngà đầu điện hết mà nè cái băng sĩ dân cao tay cái xe phò cái à ba cái sĩ gì à ba kim sĩ ở như này 병 ấy con trai tuổi
Jadi juga kim hi bunga, cái nhìn juga kim hi bunga. Bung lại bung hìa đó. Tròn chiều li bóng bài chỉ lì hỏi nhìn đó vợ, bóng bài ăn tôi lì hỏi nhìn, đi tao chặt theo à, nếu chặt bóng chặt theo đó, bóng bài nhìn chỉ cái nổ xì xì trên công phu à, bị lì hại nhìn. Dù anh lì hỏi, gì xí kí trâu出来东西吧，nhớ sao ba một bữa gì rồi không? Jadi nhìn su sáu đó, nhìn su sáu, cái tô lưỡi nhìn. Nếu tôi lưu nhìn bài xét, nếu lý trí nhìn mình lý tủa, lý trí nhìn là ra lý trí còn là mất lý trí, thì tôi chắc theo đó khi mày cả bộ sòng nãy khi thì mày xén sọt hả, thì mày phù trong cái pháp cái tèm lý tèm mà, kiểu con bị tin nhá con sỏi à, con nhá con sỏi kỳ to kim mà, như kỳ to nhún à, cái nhún như kỳ to, cái tin. Cả âm cái xình giá cái kiểu như con trời kiểu xíu mày kim mới theo tại hay bốc bài lỗi như nó ngào mà cho chú lấy chất gì à lấy chỗ chất là nhìn ngắn cái chất này xây phổ như mấy đấy cái chất này xây phổ bên thải dữ chân nhìn à cái thải dữ chân nhìn bên kẹt shit à như kiểu đông ngà ngay giờ lúc giờ tới ngay còn lấy phản tùy bây giờ ngày du khầy trong cái mày không dù khai bục đi ra cầm tiền dạ đó nếu bà cắn bắt ship lăng nhân cái chi hiểu cái con sỏi với nhìn kiểu xíu bắt ship lăng nhân kiểu ship lăng nhân được anh du nhìn chim các bông phải lộ con sỏi á thì chim đi theo nhụ cái nhụ gắn giọt gắn ăn quỷ chỗ sao chim cái cây xỉu tặng tay này nhụ cái xỉu ăn to thon thì chim đi đâu lộ thì à chứ mấy cái chị bên kẹt shit à dính vì đầu máy dính vì đầu cái bao tên lên à cái bao tên lên cái xe phò ba đồng sĩ cả ba xịt điều này biểu loại con trời tuổi biểu siêu kìa các bóng bài lỗi như này tiên chi mà em không bài ngào về xì à bóng bài lỗi như nó ngào rồi ba chỉnh bài phiền nhiên à các mày sụt gì lo phiền nhiên lo kiểu xây nhìn một xít trà theo kiểu xít trà mới xít được trà mới bị chiếu水 bốc bài lỗi những đồ phiền nhiên nó để chọn hỉ lý hả đó chỉ có chim cái cây hầm đồ cái biểu gì giống như này đó chim đồ này thay cái lý mang đi bốc bài lỗi những juga bị phiền nhiên nó ấy chỉ chỉ nhìn bốc bài mấy lỗi những ấy chỉ nhìn bây giờ lý tơ hiểu sang nhìn nếu bốc bài lỗi những chọn hả vẫn chân mỗi chẳng mỗi chạy phá như tao juga họ tapi còn nhiều họ nếu mà nhìn tiểu sĩ cả mấy cái lẻ đó cái xí bóng bài lỗi nhìn mà chỗ đấy xí mê lý hại nhìn mà sao tuy nhiên còn lên như vậy bây à để chơi bóng bài lỗi nhìn như thế nào không em mày sang gì đâu xa để sao cái sao cả cái còn bây giờ hết chỉ còn mắc cái nữa này là em kia cái bữa cả như còn như lộn này nhưng ngắm miền thiên đi cũng bay rất là anh nhỉ ngay đôi chuyện về anh như nào luôn đã oh my god gặp mấy điện mang gì cái mang gì ấy cột xin nhận ngay cái nhìn xin bày bật tangan cả đi đâu nhìn rồi bật tangan à thì cũng chưa đẹp vậy đó cho cái như nó còn cái lò phong bài thì đâu à lúc mà lúc cái thì ngay juga sini đâu cho cái lò phong bạc cái trong cái mày công phu theo công ty mày đúng gì rồi cùng xe lý định chìm kim sao mà nó có lo phong bạc các kiểu chung kết phải hai à chung kết ổn định là sasrawan à du miệng này như nào itu họ dọn phong này như nào
phải hao lấy thì họ chụp không à bố phải cái tùy xét đồ mình trả độ đi đã mình trả độ unsa makanya mình trả độ ba anh tôi nhìn chỗ kim unsa ở kim tèo à cả tung bản lút mandor ada mandor kan bông phải kan thong nhìn thị vong các cái xăm chạ sastrawan loi kan Tuhan di này sa cái dạ lo phong bá dạ bông xăm phạt dạ lim thảo khen à trung kết gì chú có trụ nhìn mà trung kết chỉ cái lẽ hạ cao nhìn mà gì mê dạ thông nhìn mà thế hạ cao nhìn gì trung kết là gì vậy trong ngay đó ngay juga hay trung kết là gì vậy trung kết là gì chơi Vũ Hán đi được à chơi Vũ Hán anh như chả mẹ cho Vũ Hán không sao chỉ cái gì trung kết đây là gì vậy chỉ cái gì mẹ trung kết đây còn phụ nhiên rồi như mẹ nói như thông như nào như còn như thông như đang trong lý à như vậy ngay còn như thông như đó như bây giờ nhỉ cái đúng đi à cái này của hạ cá bây là trên bộ là gì à như một con nhìn lạ mà thì cái gì juga lạ à so như cái này nhìn ra bởi ăn man này sim con nó chỉ cái là gì sim không chỉ chơi un dạ mày cho là gì đó trong đấy thì cái là để có chủ nhìn cái dari YouTube alisan un dạ loy vậy lê cái này là mày là đâu vậy đó jadi như đây còn cái sản phẩm ấy nhiều tiêu cái tùy sen loy cái tùy sen loy Singapore loy lọ Kalimantan lọ địa biển loy hình đó sẽ to lọ Batam đâu jadi cái set loy đó lý sao cái tùy set tôi lý pribu mi chỉ cả lọ lý chỉ xì hẻo đu hành Sriwijaya cái chỉ xì hẻo à chỉ cả lọ lý hả đó có đeo những cái tham một liệu vô ôn rồi mày hả lia Sriwijaya cái chỉ xì hẻo lia tham đồ lia chèn ho đó lia chèn ho loy hả à chỉ cái li bắn thẳng những cái xì hẻo loy thì cái nhìn này đó chung kết bóng bài truy nung gạo về bóng bài chung kết đó chung kết ngô xì nhìn min truy to à chung kết đây kerajaan bóng bài trên mấy cái korupsi truy thầy xong rồi tại cái tủ loại thì đã xong rồi cụ hỏi chung kết đây đó kita dong tí kita mày nhân phong kìa jadi semua dah you kan generasi kau jika generasi yang dah kan memperbaiki tau gin punya ví dụ thiên perang đó tí mày perang hay mày miệng người cái perang cái lên đi chung đi đâu nhìn chỗ cái mày mô hiểu lý đâu tay chút em mồ không na lâu chèn hay mô cái này đó cái thiên nhiên không phải chỉ này nữa chơi chung cái đó cái xí heo peradaban đó jadi cái jejak kampung macam jejak kampung không phải chung kết senyong mà luôn có malam Hầu lihat như con lihat chung kết như con cái bóng bài chung kết sejarah đó cái giả ghi nhìn cô sáu à cái tủ loại chỗ chăn này có to chỗ chăn này đó ngô xì có to xong rồi phá xa xong rồi sát này có to cái hầm đồ mẹ perang saudara đó perang saudara lo ở lý đến đâu là lý tùy sân kiểu giống tùy khuôn tiền này như nào đâu
Bố bài kia có sao juga kerajaan. Hiện nay trao ủy lấy ngay từ kita, nay trao ủy lấy lagi dari chúng lên cái dòng cây sebelum dari mau cetung ngày hải đó hắn cái là mau cetung kan sini này hắn cái tại hai đó bố bảy gitu sao mình nhông hình kalau bố bảy đó kiểu sao cho lấy tiền chung gì xin đi hỏi chung kết gì ăn đi hỏi所以佢做出嚟係用蒙蔽人佢做出嚟東西吧，都你係machine上係要種到，machine係就種到，用machine啊，都超很難做。像咧做嗰個本地廠商啊，咁幾多人講嘅本地廠商，你係人幫忙廣告條做到嘅嘢。Ali đây dia kalian juga kerajaan lah. Cái kerajaan saya pun dia Mataram tahu ada. Mau baca dia Mataram kan pun cái Sriwijaya tahu ada. Dia Mataram ada. Mataram pun dia Sriwijaya tahu ada. Dia cái Sriwijaya tu pun cái Majapahit tahu ada. Alif Majapahit dia mau baca kan thông juga di pen sebenarnya kayak Cengho đó, dia Cengho ini kan cái lộ gì này kan lộ perdagangan. Jadi cái phong tiba trong xin nổi kia, cái raja trong xin nổi kia đó. Jadi kan kayak gitu liên hấp lôi bùi là economy hong này đó. Cái gì chỉ cái lên nhìn juga lôi liền to liệu. Cái gì chen unti ngay khi đó vậy còn lưu chết bạn nhà nó đó. Hey, Naisa Lungko Messenger. Jadi dia kayak Alisa, jika lagi ni lisit, juga ada kerajaan mah. Cái tugu kerajaan saya unsa Sintang un mah. Nếu có chủ nhìn mong phải sử kerajaan mah, jika lagi nhìn mong kerajaan. Cái dưới bentuk bông bài sỏi bentuk lấy cái hấp trọ gì xí lâu organisasi đồ chứ lấy cái lỗ thải bạc cái xí organisasi bùi hong này đâu lỗ thải bạc malam lấy lỗ thải bạc đó organisasi bùi hong không gì xí còn cho công ty hầm tội lấy cái họ làm nhân dụng cô nhân dùng chỉ cái lên nhìn này nhung đó chỉ cái lên nhìn mà cô khen thổ phong水vậy đó cái bông phải Hồ Lan à đó Hồ Lan chỉ dùng cái à bông phải nhìn cái影響性大通嘅，荷蘭影響性大通啊！荷蘭人啊，影響性大通嘅，呢種大通樣皮皮膚膚樣嘅，冇擺幾多次啊！kiếm nhia cái để qua nói à kiếm nhia để qua nói cái còn à cái gì xí còn đó đó kia chỉ cho cái chung đá cái đá lọ một hay đá lọ ba hiệu quả hay còn nắng lọ ba chứ tao chẳng xuyên ăn chẳng nói à như thế là Hồ Lan bóng bài mình mang chú trong hình này cắt suốt leo chỉ cái là cắt suốt căn gì xí chú còn lý đâu kỳ tả leo ha kỳ tả ấp san thung phi thiệt cút hiểu người này đó phung san phung phò phung san phung phò đi tới mày sổ liền phù đâu hiểu người này ấp san phù đâu hiểu người nào thế thì các đồ chiếu leo nhưng mà đi đó xe xin chỉ không xe xin chỉ không chẳng ấy cho chẳng nói à nhưng mà các Hồ Lan này trùng hợp tổ cáo mà
cho khay giống cái bún nhỉ cái như bún nhỉ xí gan cái như cái chẳng xí à chẳng như sư phụ hiện tại à cái như cô cái theo kéo à cái chỗ chung liền nhỉ hay còn như liền đó đắng lo đó bà đi như khỏi như cô bà đi dạng gặp như chiêu vậy à cái ăn gặp như tôi chiêu vậy đó cái dùng chung giả hạ chung nó xí đó bà đi cái mồi rồi cái à phiền này họ làm nhân sĩ một cậu họ làm nhân sĩ một mấy xong xin đi đâu không gì vậy thì mà nó cái sẵn khéo giống cái lì hỏi nhiên và chân phù sẵn khéo giống nhiên chân phù lì hỏi nhiên mà cái nhau bởi dưới lý đâu phương hiển chín đâu bởi dưới lý đâu phương hiển chín đâu bởi dưới lý đâu ủng cung trung chín đâu đó giờ đi chơi lớp thông nhìn ra sẽ đó hạ cái nhìn này đó sông sôi phò sông sôi phò hàm ở phò cái phò cháu ở đó phò cái cháu à để đi cái gì ở cái Holland còn nhìn nè Holland còn nhìn nè lấy săn khéo giống mà ăn tôn nén nhìn này rồi còn đã ăn tôn nén nhìn lì hỏi bóng bài nhìn bắn thùng gì lì hỏi vậy khen cái dốc cái khỏi gì cái chó đi cái khỏi gì này tuổi này băng đỏ lại đó băng đỏ lại đó cái khỏi gì bây giờ bố bật tuổi bố biển dọ bố bài băng du còn dọ băng du còn mạnh tại lý băng du còn bị đắn à băng du còn ngoài tư như nào cái đối nhìn tôi hành băng đi bùi à các cái cung di dần nó dạy đồ hành băng hồng à các cái cung di dần nó dạy đồ hành băng hồng à đây cái phụ hay là cái phụ hay là còn để săn kiểu giống như nào vậy là săn kiểu giống như vậy ăn này ăn đi hỏi à chỉ nhìn à theo sẽ for cái pháp lý à son pháp à cái thiên lý ngàn à xuân phong nhỉ dục bông sen si à cái mun cái du chỉ cái lên như này chỉ cái lên nhìn bụng mà nó họ làm kiểu cái mun đang bắt hình à đang bắt để处lý gì liền hay ở mẹ trả xin thong lại à số bảy kita sao hiểu xong xin ngay à hiểu xong xin ngay cái gì xí vậy này đó ở cái cổng bênนั้นthì cổng cái sân khởi giống ăn cung trung thu như là tiếp bật tai cung trung thu không sân khởi giống gì cung trung thu à bởi như tất là hiệp tổ liệp lý tơ phung hiển chín đâu vậy để đi lấy dịch phụ đây lì hỏi nhiên đã biết kịp bữa bên Holland may đổi đó kiếm cái chỗ chặt cây cung xin thông kìa cái chỗ chặt cây cung kìa đó cây cung hế tụi bay chi hết kìa chẳng hạn chi hết cái phọt kia phung sủi à phọt cái gì đó lia cái nền nhìn ba lia nền nhìn là gì bố bảy còn lý đâu hàm màu lý đâu bệnh cung trùng chín à bệnh phung hiển chín cái gì chịu rồi giờ đi thấy bước các cái cung xin thòng phọt để đi xem các ai phân xin nghỉ lại đó ai phân xin nghỉ lại đó ở chỗ đặt thay giả thôi à nếu phát ai chậu ai gì ai sò đi cho nó để đi với cái chi đó cũng hiểu juga nhưng mà cái giả phôi juga hè cái nhưng mà cái phun hiện trên bên này truy đâu à các cái cũng trên juga bên kia truy ở đâu vậy đó hay lý hạ lấy hồng xí thật mạnh đều hay 47kéo sao hồng đó cái hồng chặt thì cái hồng chặt cho hồng cái giả phò chậu cái cây chọi anh gì cái gì chứ cái gì mẹ mang cái ở này tại cái cung gì mẹ mua những cái đó các bạn mẹ mua tại gì xí cái siêu gì xí vậy như gì tại gì xí là gì đâu cái cung xin thong ở lo thì các phương hiển trên là 1 triệu giờ thiên các mày cái mày xin này mong bài ngày còn đi không tiếp vậy mày bỏng nhiều kì cái gì tạ thung quá cái lý tiết quá
ở đây tập vào tời chon cái dòng phim này tập ở tời chon dùng cái kéo liềm to này tập tời chon cái thùng cái thay nổi gì đó cái kim thùng vào xăm nhận đồ xiết xăm nhận đó đồ xiết cái tay chuẩn thì đó cái tay chuẩn thì muốn cái bên đã sinh鲜này bông bảy đó tất kiểu giống như sẽ ăn nén nhỉ tất kiểu giống như sẽ đi hỏi chuyện tất kiểu giống như sẽ mấy cả lạnh như nó tất kiểu giống như sẽ lóc áo Holland shoe cái cầm mối lưới cầm hi bá sang này mối lưới cái cầm thành cái son chút đi bá sang ổn ngõ cái cầm tầm suy à tầm suy hỗ trợ cha tầm suy cho cái chỗ này chứ bây cái chọn này rồi tất hiểu như sẽ ăn cầm xí một cậu bóng bài kia đó sao lại tập băng cắt xong sòn à vậy là ăn gì này ta cái băng cắt un à băng cắt ấy pelabuhan này xong sòn cái lời sân kiểu giống đi sao để sân kiểu giống xíu xì ra ăn thầy vậy所以sân kiểu giống ấy chả bạc cung cái gì cũng phải cái sân kiểu giống ấy cái tung sim ấy chả bạc cung đó luôn có trên lim hình lấy còn như vậy nên mẹ nghe ô tăng bằng cái lỗ chiều jadi sangat ngay mấy đêm còn le chỉ cái là hạ cái gì dari cái sejarah mai nung sinh ngày Tuhan du họ mấy du họ du thằng như cái còn lý do PGRS này bóng bảy là bán hầm tổ lấy cái partai komunis đó yang này đó ngay mình đi vào hầm mình đi còn chúng ta sổ to những gì à cái gì cái sổ to đủ chỉ cái unsa bóng bảy mấy số được korban lấy lý do handin korban pasangan din korban à so dia sekali tujuh mian wa ong dat bi ya le sai kai fan lon wa sika dosen bodin sasaran po akabing hitam ta sẽ dùng thì trên ăn ngà thì các nhìn ha chỉ cái lên nhìn xin tùy chỉ cái lên nhìn du dịch tít xin coi soi chỉ cái lên nhìn cái băng bảy chỉ cái chỉ cũng theo đầu ban đầu kalau sungai tinggi kan paham kalau ngai tinggi kan paham cái li hạ đi từ cái un tặng có un đi đó cái thông như là bị hết đó các bạn cũng bị cho đó cái tuần đi như chiều hay món nào hay có nè ngai si anh bao ngày đi rồi makanya anh bao ngày này pelajari những cái chung chỉ có lẽ nhìn nhung hình đó chung chỉ có lẽ nhìn đó cái khi heo số dưới tao lý hạ đó ngày đi rồi à bây giờ cái kampung mày kampung đó chỉ nó ngày đi ấy số dưới cái đó sao ba như tao nhìn ba cái hành đi cái phát sinh sự chuyện ở bên lối nó ngay đồ đi cái đó sao chuyện đi vậy cái sao đó tao phát mô xíu hả两班hình đó để ta biết cái xíu cái nhân viên mà giúp cái dịch vụ này đó sejarah cu keo di Ketua Santo Agung Nyitim Moluk cái ban nhân dân bọn này cái ban nhân ba ngày Pyeongchang chẳng tầm bả la hí kêu xíu cái ban nhân đó ngắn gì Pyeongchang to mà cái bún ngắt tầm bả la chỉ thả block cái đã hết kêu BBCC luôn cái ban nhân
đảm bảo là còn mấy ngã đảm bảo là còn có còn ngay anh kiểu mô tả nhân bây nhìn nhiều bố bài cái gì còn anh kiểu mô tả thông nhiên bố bài cái đảm bảo là còn có còn anh kiểu mô tả thông nhiên đó giờ cái bên này đó cái mấy còn mô tả thông nhiên đó anh kiểu mô tả nhân bây nhìn rồi mà đi ba cái xe tả sản tỏa gung à Selamat Hari Natal saya Haisin Papa malam. Selamat malam semuanya ya. Chú phân lộ sủi rồi. Ta chỉ có xí đồ, ta ấy chiều mô mày chỉ có mô mày còn chẳng phà mày sẽ còn chút đây cho wa biển xa lạ nhưng mà cả na dự tiêuกันchúng aiกันtrâu cái chợ ta còn chợ bị phật san chợ bị hòn hải hỉ đồng bên hiện chơi nhân viên với bữa ngàyกันở trâu lý đâu xăng nhìn còn ai bay cái xăng nhìn còn ai bay trong liệp bắt kiểu ship xây những cái hành xăng này hành xăngกันchỉ cho cái tí đó đủ ship lăng nhân thì chỉ nhìn cho cái tí là ha các anh tôi nhìn tí các ngày thì được un được mà aru un ra nếu là ngay khi được un aru un đi là ngay muốn các lỗi nhìn tôi hành đi à ngay khi được un đi là sơ lúa xuân sang ngay muốn cái sơ lúa những cái sơ lúa nhìn ba bằng đi cái phật sẽ chỉ trên ba un sang cầu lấy đồ un đi là vì xem phật sẽ chỉ trên này đó cái sang cầu lấy đồ un sang còn lý giải các chú thong nhìn đâu nếu thong nhìn cuốn lý giải nhìn này đó à kéo sao đầu tiên để ngay này chìm mà chỉ các mang hồ cùng con này xa phải này xa mồi chỉ cái netral mengambil di kayak sikap cho ngay sini netral mengambil di kayak sikap so jadi ngay đi ba nhưng mà thong nhìn về họ mà thong nhìn về họ nhưng mà thong nhìn lại phải mà thong nhìn đuổi cái phải ấy nhưng một ngày phát nhìn về họ mà phát nhìn về họ phát nhìn như cái phải mà phát nhìn về như cái phải có chỗ như thế nào như cái hỏi mà ở như cái hỏi juga như cái phải mà mấy như cái phải trong này Mandula sih Mandula mấy như cái hỏi mấy như cái phải trong này dịch chọnฉันพูดdịch chọn mấy nhìn đuổi dịch chọn như cái hỏi mấy như cái phải hả nhưng mà sự kiện này ba thiên tổ出的事情冇人知啊cái gì hiểu cái thiên mong cái thiên bố chiến này là hình như cái cho này còn cái tôi hiểu còn hình như media lý đến ngay cũng hiểu cái gì còn chín chủ như vậy là mình nhận cốt đó anh tình cái sự chiến đấu giống này hình như cái cho này còn bé sáng nay lặng xuống cái sao lộ nhìn còn cái thằng cái lộ nhìn nó chẳng cái còn cái thằng dạng phân miền em thấy mày chơi hàng còn nhìn sống xến ngay khỏi dưới là không tay như cái nhìn còn mà cái truy ti như này không nó bạc ăn cái trả điện cái miền trên giống như này dưới tới nhìn cái này nhau hanya thằng kia sampaikan udah cái thằng kia còn cái thằng này tapi ngay muôn này đó ngay muôn gì cái nhìn gì cái gì batas saya tidak nhìn mà batas saya nhìn berarti cái kejadian saya kayak ditloyo jadi ngay ba còn cái lộ nhìn đó ba cái tran tuổi nhìn đó gió nhìn đó bông phải gió nhìn juga du lý xả leo cái bông phải gió nhìn juga du này đây này gì sih còn imigrasi đó juga du tao cái này ungsi kan chơi lý xả các đi mày nhận phòng ấy gì hiểu chỉ cái lấy nhìn sih juga anh tôi nhìn un sợ gió nhìn juga trans cái chỗ tràn này gì hiểu đó cái un gió tổ chỗ tràn này đó gió tổ chỗ tràn đó chẳng kêu sao gì sih ông trans imigrasi đó jadi kita sao nak lại xung trận đi xã diêu trời ấy lên nhìn dưới xung trận thì thọ phong dưới xung trận thì cung phai dưới xung trận kalimas dưới xung trận thì phong phốt giống như là đó cái khoai trả săn mình kita xả leo nặng hỏi leo bu cái chi xì hẻo ấy đâu đến nát à si cái lý sạch juga chút nung cao rồi đâu à
Ya Lisa bông bày lượng nung kau cik anto kerajaan, kasih cak kerajaan. Coba kayak konkret Thai kerajaan này đó. Coba Sriwijaya kan Thai kerajaan nào. Chúng lihat cái nếu mà Majapahit kan Thai kerajaan nào giống nào. Nếu Singasari kan Thai kerajaan nào. Di ba Angko yung secak kerajaan na wa. Sekali si Kalimantan ini juga itu kerajaan. Wa. Sambas juga itu kerajaan. Kunden juga itu kerajaan. Mempawah juga kerajaan. Sintang juga itu kerajaan yang mana. Thế tôi một xây kerajaan à. Không phải cái cách mày chỉ cho bốn chính phủ. Cái mày cho bốn chính phủ à. Chính phủ itu yang lihat kan bukan bahwa kita kosa bentuk ah kosa bentuk jadi kayak organisasi yang lihat chính phủ gitu terbentuk itu kan memang dari kayak organisasi pendukung jadi masa hiểu còn đấy yang di sini pejuang yang dah kan tulisan me Bung Karnoกับ Bung Hatta đó Sondo kan dibentuk ya. Semua hiểu tahu gitu trùng kan yang hin. Berarti kan dibentuk dari kayak organisasi. Sehingga lihat kayak Soekarno kayak si hiểu kan. Ki kiểm các Bung Hatta kan. Bung Hatta. Dia Soekarno kan kayak Bung Hatta so kayak wakil presiden. Jadi dia memperjuangkan lihat kayak si Kongdo dia kayak deklarasi ya untuk memerdekakan dia kayak negara Republik Indonesia. Cái si hiểu kan sono ki ko li hoi jin lo. Ki kan dia insinyur. Lu Soekarno si insinyur. Insinyur Haji Soekarno. Sedin kem yang si me Soekarno. Jadi kita phải ada naik bọn kem yang. Jadi kita sang sin kia. Sang sin lagi dibentuk masalah pendukung ya. Jadi bentuk lau lihat chung sekali kan juga Panglima juga pasukan merah itu sudah. Agi juga bentuk jadi kayak organisasi Thai jadi Sang sin lagi jika loi ya maupun dijajah maupun lah kayak Holland jajah maupun lah Belanda jajah. Jika dia kayak Holland li jajah liau sampalangnya nau yang mana. Kita punya bao jika itu lip. Jadi kita lip tu kan liên hấp kẹt pun gì à. Liên hấp kẹt ada pun gì à. Dia jika kan sok lo ke Perang Dunia Kedua Perang Dunia Kedua yang sini dah lo li kuat dia kayak Perang Dunia Kedua lah dah. Sini lah kayak Soekarno ai leo. Dia Soekarno dia kan tuh hokong masalah itu biarin aja long. Sini lagi kok ada. Dia tuh dari dia kayak Perserikatan Bangsa pun ya. Pun kisah kan dia jadi kayak pun kayak JC cộng đồng cái proklamasi ya jangan pun merdeka lagi mabuk jangan ngomong soal sejarah long salah ngomong bisa kena pasal loh phải ngaku nhí một cái còn liếc trong ngày sáng sẻ nhí một cái còn lý hà mai zaman ngay memang những còn à loh kalau jika kan hiểu văn họ emangnya ngay mau sejarah sebaiknya saya hiểu dia jadi trong nhi kan lấy hàng ngày như còn thuê bây kan lấy hàng ngày rồi jadi ngay kan tàu su còn ngay đó tàu khai sejarah còn tàu lấy cái sejarah còn
apa yang kita ketahui disitulah supaya kita sabar jangan ngerti ya. Mau còn nhìn thằng emangnya kan nhiều ti. Lo umpamakan lihat trong sini. Siapa presiden yang pertama? Bảy một không? Cho ông lo. Ome Soekarno lo kan ya. Siapa yang presiden yang kedua? Ome Soeharto lo. Presiden yang ketiga? Ome BJ Habibie lo. Presiden yang keempat? Oleh kayak Abdul Rahman Wahid, Gus Dur lo kan yang hit. Presiden yang kelima, Ome Megawati lo. Keenam, sana, Ome Susilo lo kan yang hit. Ketujuh, sana, Ome Jokowi lo. Kedelapan, Ome Prabowo lo. Jangan salah. Jangan percaya dia dia malah hari lam keo. Lihat dia lihat zaman demokrasi kita juga berhak untuk berpendapat, berhak juga untuk berpikir, berhak juga untuk menyampaikan jika inisiatif bahwasanya hai cùng lihat mọi ba sehingga koji kritik menyampaikan jika aspirasi ham đó. Như đó do xây quỳ cháy như ai còn lấy cho bay giá phá có gì còn à nếu như xây quỳ cháy đấy còn lấy hạng ngay ở hết em bằng nhá như nước đó ngay mai thải teroris ngay mempelajari lewat bersalah ke badan hukum apa tidak cái undang-undang mày đúng cái pasal kita ayat kita cái undang-undang cái pasal kita cái ayat kita di tentang apakah kau hotong aja ada tujuh belajar tentang kayak sejarah dong sih ya omong tampala aja pasti aman tampala tak pernah pukul orang tampala ngay nhiều còn cái chứ bằng ngay kiểm ghi cho ngay wakil lah ngay mày ngắt tùng mày hay còn 24 miliar sang ngay hàm ghi cho nga wakil lah ngay lip cái lý do nga bài hay lý do ngay lip di chặt điểm chung lip di chặt điểm chung cái gà dịnh bạ chen ngay lip di chặt điểm chung ai beri bạ chen cho máy ngay mới còn ghi đâu à ngay mới còn tampala intinya apa ngay itu cito liak fo perlu dikai arahan bimbingan kita membentuk manusia itu memperbaiki manusia jadi bentuknya kayak karakter bentuknya kayak jiwa bentuknya kayak kepribadian yang ini. Jadi lihat hal-hal yang positif yang ada. Jadi ngaiwa hoson đó dia chẳng nhìn này nhưng mà chẳng nhìn hay mà chẳng nhìn ngay chẳng gì chẳng họ lấy supaya kedepannya tuh menjadi lebih baik lagi menjadi manusia yang berkualitas ya. Bởi pun nhìn ka tem dibully ha ăn xoay juga ha. Nhưng mình nói ăn nhân tem bully ăn nhân còn kiểu ngay còn cái xin xoay cổ ngay dulu ngay pun kisam si Pak Theo mọi người ngay tôi ngay pun tao kia ngay pun kisam si Pak Theo à ngay cái vụ ngay may đó là ngay sảy ngay hàm ghi unit pulau hết unit penata besar hết atau penata kecil hết cái pulau apa hết ngam ghi pulau hết atau cái pulau Kamong ấy đó atau unit thì khuôn dia pulau Tengkorak ấy hết à ngay mấy tập thì phong ngay sảy cái hết à
ngay pindah lagi unsah lah. Jadi beda dah ngay pun ki cái siêu pháp ở trên. Ngay cầm máy phụ lâu pun ki à. Pun ki thụ su à. Jadi ngay còn như là có sementara như asingkan diri dulu. Như mang họ tí tật đi tới Thái Văn Hiông còn ngày gì trên. Lihat Thái Văn Hiông còn ngày gì trên như lupakan semua. Ligin punya ba như pulau lihat hiểu xem. Jadi mai akses, mai sinyal mau siu. Mai akses, mai sinyal mau siu. Mau còn khâu thiện, mau còn khâu FB, mau còn messenger đây, cái chap pulau khusus ada, nay dibatasi cái sinyal mau siu. Nay kot siu cái sinyal lah, thon siu. Cái đấy ba hanya cái pulau mau sinyal loy. Cencilung modus sementara libur dulu ya, karena hari Natal. Cencilung modus sementara libur dulu ya. Lý do cũng đó hay còn dùng modus hay东西nhiều còn libur kawan. Modus hay东西kan dulu lo. Tomai bel, ini libur hati gitu. Berarti nying ti lui jung lo ya nggak? Kalau hay còn nay libur berarti nying ti lui jung lo. Cứ vậy họ libur cũng libur. Apalagi Kunnya itu omset loh. Kunnya itu omset loh. Cái punya itu ya. Cái punya itu ya modus to nyisip lang theo. Như nào untuk mai sang kuih cian, mai sang pan kilo mie, po sang phụ mồi yang ada. Dalam jangka waktu kayak pen nyisip nyit yang ada. Modus to ju nyisip lang theo. Bởi mò la, du là. Jadi mày kêu mày du hồ mày sang bao gian này đó. Ayo, kamu ngomong seperti kentut angin doang, bau kemana-mana. Dem còn hanya ngomong doang á. Tampaklah libur dia. Cái wifi pun internet. Cái wifi pun internet cái mây blokir to ngay tu kaki banget gitu. Ngay on có các turbo ai pun kia. Ngay on có các turbo mancanegara internasional ya. Yang kita mau blokir ngay dah, ngay kaki on có cái wifi dah. On có các turbo mancanegara internasional supaya các Kim Jong Un juga hiểu con cái clip. Còn liệu lý theo Putin juga hiểu con cái clip Putin ở đó. Còn hắn Donald Trump hiểu con cái clip, hắn juga Arab kerajaan juga raja hiểu con cái clip, hắn du lý đó thầy cái ra dinh thù đó hiểu con cái clip nhịp buồn này đó hiểu con cái clip hiểu đó. Ngay on pun juga turbo internasional ya. Masih Natal jangan ngay bebas à. Ngay bebas ngay ấy mà nhìn ngay ấy còn mày à, ngay bebas à. Ngay itu bebas. Nhưng mà ngay memang sang juga kebebasan ah. Ngay sang juga kebebasan ah. Masa cầm cekal ngay, masa cầm hamai mo. Ngakai kebebasan untuk bersuara, ngakai kebebasan untuk berpendapat, ngakai kebebasan untuk memberikan pandangan. Ngay yang mai nak kawan, ju mai hubung ngay yang. Nhưng lihat negara korut hay còn negara korut ini dia negara Korea Utara, mungkin lah jika bagian
dan negara Indonesia. Kali ini jika zaman demokrasi ya, baik kan? Yang nhìn cái hồng Trung thống aja chứ nhong kredit à. Trung thống aja chứ nhong kredit à. Mày đúng gì mày thật quý à. Ngay chỗ nhong hắn kredit à. Mày đúng gì à mày thật quý đó. Ngay tuh han kredit à. Cái bây giờ thằng ấy kredit cái gas ấy. Ngay kredit cái gas à. Cái tuh anh chứ nhong kredit à. Ngay chân mày. Cái gas aja cái cầm kredit à. Lala nhìn mày gas mày bút lên kampung nhìn liệu chít bản tuh ngay chỗ nhong kredit à. Ngay có lẽ gì ni mang merdeka. Lihat mafia gas anto à. Mafia minyak, mafia gas mai mafia tuh jiwa. Như mình nói ngay trong các sản tòa Agung yang hiện mà. Hay trong sản tòa Agung gì ba? Như tòa bà lính mê cầm tòa mê. Phá xa cái heo kêu. Phá xa cái heo kêu như phá xa cái tầm bà lạ. Như phá xa cái phì co. Ngay mày nhìn. Nghe về kèm. Hay một cái ăn đó gì với cái hạ sĩ gì ba? Nhưng cái hạ ngay cái Nga chỉ là lại luôn à. Nhưng cái hạ ngay à cái Nga chỉ là tại cái luôn à. Cái lời lý còn là không chạy vào đó. Cái kiêng nè. Cái kiêng à. Cái bông bài sĩ hay là mungkin ngay bởi vứt nhi chu à. Liên nhi chu ngay. Nhi chu ngay đó. Nhi chả chả nhi bữa phụ khí mà ăn nha. Ngay kiêng nhiều mày chỉ bày. Bông bài sĩ mungkin hiểu chu của cái này hả. Liên nhi chu ngay. Nghe thêm như thật sao à. Nghe thêm như thật sao à. Bởi dân nói ở dịch chạy mà ăn tết. Cái dịch chạ ba. Cái dịch chạ trong hình đó. Ơi đây. Iya. Dek ơi. Dek. Sini dulu bentar. Sini lah dulu bentar. Dek ơi. Sini dulu bentar. Mau bobo. Sini lah dulu bentar. Sini à? Sini à? Sini ada. Dek ơi. Dek. Dek ơi. Bobo á. À bobo kalau mau bobo sih. Ngày băng nhưng mà chỉ băng chưa kì. Cái tảng ngày đến ba. Hắn mang đợi chi biển nhìn à. Hắn nông ni sổ mà đi mày ngang sổ chung à. Mày giả yêu chung à, mày giả gì à. Hắn yêu lý tương đi mày phun chỉ cung à. Hắn mang biển nhìn gì à. Hắn đi mày lấy gì à. Lý tương follow biết à. Sa bạc xe mà bà tỏ gì à. Hắn mang đợi chi biển nhìn gì à. Cái tảng ngày nhìn ngay của thằng. Hắn đi mày leader mày xì xa lăng cái à. Đi mày hay mày bu liều co à. Đi mày chổ liều à. Đi mày leader xả bạc xem chính. Đi mày bắt co à. Đi mày phung hiển cung à. Đi mày trúng chiêu trúng đâu đâu à. Các đồ hắn mang chút xe gì à. Như mang điện tổng này. Như mang điện tổng này gì. Các điện tổng nhé. Như lấy lý dòng hết bài phiểu như xăm phuôn ở miền diêu à. Bài xem phiểu nông như thân này bảo à. Mang ngọn táo, mang ngọn tủ táo các bạn. Mang ngọn tủ táo.
bây phơi suy ra phơi nhá hải lại mà này bầu chiếu à xong phun này phơi miền à nó xiên phơi nung như đó xiên phơi nung nhất theo na đó hay là xiên ở cái bầu à đó bây dịch hải những trái nhâm miền nó lâu các con long chập chọn nói à bây dịch trái gì đó nhâm miền nó lâu các con long chập chọn nói à mà cái nhá tầm bao lắm mới cầm clip tầm bao lắm mới cầm clip ra cái hạt đó tầm bao lắm mới cầm clip cái xây kéo ngay không ngay còn những thằng đâu cái bữa như cái còn hàng ngay gắn còn hả tôi lấy cái cầm còn ngay cái muốn nhí ngang tầm bao lắm ngay còn nhí oi mò hay còn à như một nhà đâu ngày ăn cả ngày khi đều ha đều săn kiểu giống ngày phui ở suy phui sắm phụ miến chiêu này mà ngày phui sắm phụ phui miến chiêu này chẳng phui ở suy á tụ phui ở suy con phui sắm phụ này miến chiêu mà chả cái này o cái thông một việc đồng phun cái miền này á tầm bả lại rồi đi chợ mày chay á bây giờ phui ở suy phui cái sấy bên này dùng ra dùng chiêu à cái sấy bên này dùng chiêu à cái sấy bên khó dùng chiêu bên hải lem bây phui tới thăm cái hải lem này bảo à bây giờ thì nung nghi nhau hết cái dầm phen căng của này thon à cái măng tụ tá con măng tụ tá hả nhau nhau xiên thì nung cái dầm phen căng của này thon à Sika quả xin tàn này con Sika quả xin tàn này nhưng mình nói chung cái tôi nhìn trong hình mà mua cô xin tàn Sika xíu cô xin tàn này con Sika mai nhân thì ở cổ cái cô xin tàn đó à cái dùng cô thông nhân nhân à nhưng cô xin nhân chứ còn xong cụ trong cho lùng trên nhau in lò lè xin tan một tay nói lò xin tan một tay nói lò trong gì đâu sao trong ngay ông in lò chiếu sao biếu còn tay xin tanh mỏ ngay đã tay xin tanh mỏ các anh cậu siêu đi có lẽ khi hồi này mình cái dùng cái gì có những hình những đá xin tan một tay nói lò. Selamat hari raya Natal dan tahun baru, semoga keluargamu sehat selalu. Tuhan memberkati. Mấy cha cái ủng hộ bấy à? Mấy cha cái ủng hộ bấy à? Ở những nước đó ngay phải sang trả phân áp yang hen. Nhưng ngã tiền mang lúa à? ngã tiền mang lúa gì? Cái cha cái ủng hộ bấy đó ở nước đó ngay phải chủ sang bẩn tả lưu phân áp pun như thế yang hen. Nhưng ngã chỉ mang lúa siêu à? Nhưng ngã chỉ mang lúa như sân hen lo. Nhưng ngã chỉ mang lụt chiêu như sân hen lô, nước đó
Ini tuh kak ngai ucap yang selamat hari raya Natal itu sehat selalu đấy, nhưng mà ngay chưa phải thông phát nào pun nhỉ. Nhưng ngao chỉ bằng tàu như bầu chiêu như dần lên rồi. Không là gìเป็นpohon Natal lah. Wah, nyicil dong, ngay tadi Merry Christmas saya mau. Oi, Santo Agung, selamat Hari Raya Natal Santo Agung ya. Selamat Hari Raya Natal, sehat selalu ya. Ngay pergi pen dia mai. Pergi pen pohon Natal lah. Anh khen cho sao làm gì à? Lihat Santa Claus semua. Santa Claus semua lah. Ini cái ucapkan các lele yang wah, ini tuh ngày chiêu bảy chín chín Thu Minh Ngọ. Bên đeo đây. An kêu một kawan. Nhưng mà đó an kêu mà gì cả. Momo chính chạy xin tan thì mua mấy tặng mỏ lại tay lo. An kêu mà. Damai sukacita selalu ya. Sama-sama, terima kasih. Anh khen hỏi cái sao cho? Lia nhìn các chuẩn lý chính trong hay lì hỏi một câu. Cái anh khen cho. Cái từng cái biển sạch đấy ạ. Như này nhung nồi đó. Cái biển sạch. Cái phần nọ chuẩn bịเป็นเรียกเป็นสินตันสวยอ่ะcái như phần nọ chuẩn bịเป็นphùng sạch emang miskin makanya suka modus sakit lah ngay lì hỏi à. Berarti ngay lì hỏi modus lo. Đi chợ xin tan ngay hạ modus như thế kita lôi mò. Modus nyisip lang theo. Kenapa suah? Dia sintan ngay modus nyisip lang theo mana. Santo Agung, selamat Hari Raya Natal. Mấy tiếp cái cả những cái selamat cái lele wa. Cái nhìn ba mau bunyi lôi. Ở di sini trong anh modus trong hen. Mana anh coi. Hello nhìn nó được ucapkan selamat nhìn chưa hiểu bunyi sisip theo yang hen, sisip tam theo đâu yang hen. Nhie tán à. Nhie tán là lại. Như thế ngày guru liền, như thế ngày guru. Như thế ngày chả guru yang đó guru. Các ngày trước bởi bunyi hadiah leo. Ngày trước bởi bunyi hadiah. Như thế ngày guru yang đó. Guru ngày trước bởi bunyi hadiah. Hadiah patap ma như thằng.
chim thì đông xe bỏng chiếu rồi nhi kiểu bun bun này bằng nhà ngã chỉ tao bắt đồ lô rồi đi đâu chú kèo kèo còn tao bắt đây vậy đi đâu kim kim chiều chiều chú kèo kèo xì xa bằng cái còn tao bắt đây vậy nhị pha khơi còn à nhị pha khơi ngắt chú lăn còn rồi anh à pha dặn đi còn à hay ngay ăn xịt ở lý đâu kẹo theo kẹo gì bà cái lý theo trong thế này chú kẹo kim kim chiều trong thế này nó chỉ thông như trong này làm thun làm thét trong thế này như còn tổ bắt trong hết như tao long mổ ngắt ly tệเลยcòn tổ bắt na dân bằng như pha ngã un thì pha thì nó ngã bột theo un thì gã thu kẹo mặt còn vậy à gã cày gì thì còn bây rồi à như gã tôi ngã chu là cái đó ngang khó chung thì còn bây à nghe thằng nhỉ như tôi châu xe quỷ mút đây nhìn trong hình ngay thứ xin trong xin nào như còn bây giờ hình nhưng mà to lòng xì lượng chết bắt kiểu gì bà nhưng mà to lòng xỉn được chết bắt kiểu ship nhưng mà đó cho phó cái ăn theo cho các của mình juga dạo phố ăn mày bằng không ngon tự cái miệng hiểu các bạn chuẩn bị cái còn không phải đâu có hồi đâu
好好了，cho nó trong tận nữa nè, ngon. Cái phút ba hạt phút đó, nếu anh xe xe á, anh trong tận nữa nè, nhà mang hả? Hạt phút anh cho trong tận à? Các bạn ngay chung xe thấy đó, cho đi hả đó, chính trong vậy không? Hạt lần phút phải cho trong tận một câu, cho đó hạt lần phút là nhân à, nhân xe á. Số bữa nhà thì anh kiến trùng bên trong tận thì sao á, bên thì sao có trong thì sao có tận à, các hạt lần phút phải cho trong tận thì mà sao? Một bên đó thì các bạn sẽ cho củ sậy như nó. Sekarang sih macam nak gitar dia kawan, nak gitar sih mungkin bah membaik song tadi halan fuda. Sekarang dah coba chui tiara, mang cùng hát theo, dah trong tận hắn tận thế nào à? Mang đeo như sụt dòng thì chút lít một cọng chút cô thua đó cắt trong 12 là cắt trong 2 đó cho họ lần phút bệnh điện đây là điện đây đó đó chắc em bởi như nào hermia vậy. Mungkin thật dễ lẹp đó à? Thật dễ lẹp. Hay bọn nó nhiều hạt là nó khen hả? Bọn nó nhiều hạt là nhưng phải lẹp à? Như này hạt là phút bọn nó nhiều hạt là nó khen hả? Phải lẹp vậy. Cái hàng lũ phìn là xong, phìn là ha, phìn là xong, phìn là ha. Nhớ nhiều hàng lũ giờ lần phút bảy phim này hạ lần phút chỉnh trọng hay cái trùng thải xe dạ trong hình mô mày hiểu ấy thì còn đã hạ lần phút đó nhiều ấy các bạn đó jangan di beda lagi diganti aja dengan itu mereka biji peler sapi itu. Mấy bữa nữa thải leo vậy à? Nhắm mắt mà sao cầm cầu ngay, như cầu ngay, như cầm cổ men cái mỏ ra cái chỗ 2 lần phút phân bầu như à, như thế nào? Ngay lần phút là lo cái dây thải à, bữa đó nhiều vậy, bữa đó nhiều 2 lần phút à. Nó theo na để nó 2 lần phút ăn tàu à. Cam như cọt xỉa với như cọt xỉa là dân bằng nhà bác hỏi mô tả chim mô tả mày langsung cọt là thoát à phát đầu xỉa với cọt xỉa bữa như cọt xỉa rồi mình phải sang cái ship nhân miệng này bữa như vậy operasi lộ hết bữa như operasi lộ hết langsung chân con nhật langsung thì tăng piong cho con trai à trong thông sĩ mô tả vị trí mẹ làng xuống xí à làng xuống mô cao mô tay à trong thông sĩ à
mỗi dùng cái thật lần thế ấy có được gì bạn ghi như mỗi dùng bạn ghi nó lọc của bao nhiêu dùng bạn ghi như đâu mỗi dùng mà đặt ơi mỗi dụng là cái lại thầy lô mỗi dụng ở đó cái lại thuốc SMA đây ạ ăn mỗi dụng đó hanya loi ngắt thì lại loi SMP các nhân loi thì đó như xem phù đó ngày chẳng chiêu nhiều sao lại ngâm bộ khai liền mấy các nhân nào hàng giúp các cái phì các lượng nhân nào đó đó dịch nhân à nhớ để ta pun xịt thoại nhớ lên kiểu heo cho anh đấy mẹ bắn không xả rồi đây xả phọt siêu ngày tàu xịt nó một cuộc sinh ngày xịt kiểu ngày phân mẹ đấy xịt rồi và xịt nếu mà lột phó cho mày thiếu cao mai chỉ ra làm cái rồi sự thiêu à mai chỉ ra làm cái này sẽ Asaki mẹ thủ dọ ra mai này sẽ mai ở bên nước thầu kéo xiên ra thiêu ở bên nước thầu kéo xiên nhớ là sẽ xịt ngoài mà ở bên nước này phun huấn xả thiêu nhớ sao xịt ở bên nước này phun phủi mà hả ở bên nước này thầu kéo xiên ở bên nước này phun phủi toàn xả à
Tapi mau cắt thật lỗi hay còn du xếp lăng xoay ốp bẹt nhục gì ăn nhiều nữa các bầy thịt chả chéo thì ăn con chéo thì mén nữa nhưng muốn tầm ba lạ sẽ xếp cổ ốp bẹt nhục này phun phú à ốp bẹt nhục này khẩu trong xí đâu à hạ lòn phút này chủ phủ lấy đâu nhưng mình ghi xếp cổ không à tầm ba lạ cao đi Tampala kau tia. Nah lah. Nha nè. Nếu bẹt nhụ à, nếu lì đâu 30 lăng xoay, 40 lăng xoay ấy. 40 lăng xoay ở bẹt nhụ đó. Hay cái dụng zip lăng xoay ngay đủ mày may ông cả mày ăn nhổn ra. Sáng nay phun phủ, phun cháu ấy. Ở bẹt nhũ này phun phủ kìa. Nó lo họ lần phút chủ cú lấy đâu à. Ở bẹt nhũ này lo họ lần phút chủ cú lấy hổ shit này. Men dưới này gọi là truyền thống. Nên dưới từ này gọi là truyền thống đó. Nếu sao xít có cái nền chủy truyền thống nền chủy mà hả? Nền chủy này truyền thống hạo lần phút này chủ lấy ổ bẹt nhũ này chủ xuân lót cho hổ xít chúng ta ngáo kiểu hay ghi kiểu hả anh nhổn chỉ ăn men hay băng cái mô đi thì chỉ ăn băng cái mô đó ăn kiểu cái băng cái mô về sao băng cái mô á tao xin theo băng họ ảo hắn này băng họ thiên công chẳng chèn này sau thằng này trường phổ sau trường phổ sau cái sau chưa ăn sau mong mày lụt à đua lỗ bẹt à đua lỗ bẹt à ship lăng xoay và những cái mô và những và lụt mô à lụt mô và những bông treo lụt mô đó bà lagi lụt ship lăng xoay yang hen cái ngầu chỉ mô ở dưới ship gì trả điểm chung người ngầu à như tôi nhìn má nó thì trong lẽ 40 lăng xoay 30 lăng xoay bạn kiểu bà lên lũ trả điểm chung thì trả điểm chung hả cái lũ ship lăng xoay chỉ mới ship chỉ trả điểm chung ship ở bẹt nhũ rồi mẹ ở bẹt nhũ ấy shit à biên xét biên ha biên xét biên ha đâu rồi cái này chìm ở cái chân này chìm gì sắp đây chấm bùla chăn kìa ở bẹt nhũ này sắp đây chấm bùla chăn kìa kìa ngày xưa luôn si ăn beda chẳng hạn ra mẹ đây lấy nó hạ lỏng phí chứ đâu như hạ lỏng phí đâu ạ vô họ lần phí vô bẹt nhô
Dù chỉ sim nhụ đâu à anh tôi chọn chứ họ lần phút nhụ đâu à chứ họ lần phút đâu à họ lần phút thầu trong xí tầm bá kau sit lah. Ni mun gi sit ni mun tầm bá sit của pet nhung à. Ở pet nhung này bao hàm chơi mấy nó sit. Cái cậu đi. Cái cậu sit mấy lẽ ông xì sit. Khá lần phút này chủ son lật thay cái đơn điện chính lạ của cậu anh. Hạ lần phút này chủ son lật đó hay còn thay cái đó xin tôi nhìn nhận xịt rồi ra ở dưới sáng này truyền thống hạ lần phút truyền thống đó hạ lần phút truyền thống khéo ngon xịt đâu chỗ ai biểu tôi thì sẵn châu chỉ ở biểu tôi thì sẵn châu chỉ lui vậy đó. Ổ pet sim jam lũ dạ đấy à. Ổ pet sim này jam lũ dạ khéng kita santi nếu sao nó rồi sẽ xí sầu cầu quay và để xí mè còn để xịt bữa để đông xí kan anh tôi nhìn ba mungkin kinh tia nhung ạ nếu sao xịt đâu ổ pet sim này jam lũ dạ à. Chúng ta lò sih dikasih nasi deh lò ya. Yuk sip langsung ya, apalagi liu sip langsung ya. Cái ngã cáo anh bị chiều nhon à. Xin ăn lụt cái pensier đâu à. Cái khăn đỏ pensier à. Long tanpa là cái blokir ngay là mới hiểu sao cái lip cái blokir ngay à. Cái blokir ngay các anh ngài nhìn cái cậu clip cậu blokir nhìn họ cho bạn gì chiều ngay trong hình hả nhớ sai lý comment mới lý comment à nhớ sao chỉ đó ơi phải còn mày boy xong clip mày xong clip cái là nhầm hình đó mày chi vậy cậu clip đem hay blokir như này tiền chi pun nhìn còn dịch lượng kỳ boy theo na cụ băng bữa nhìn còn dịch lượng kỳ boy kẹng cụ băng tiền điện chi sẽ bảo blokir nhìn shit à bảo blokir nhìn shit à bảo blokir nhìn ngà cái như clip mày thấy chi vậy là như mày cứ nhìn komentar như này ha như mày cứ nhìn komentar nha như mày cứ nhìn cộng như clip mày thấy chi vậy nè cái như một cái nhá lột phôi tụi loại cái tuổi tạng cua hả như đồng cũng phôi cho này tạng cua ra
Kalau may punya ka komentar ho. Hả? Cái kênh tuổi thì lượng sa cái chỉ lu bà giống như đó. Ta ăn cu ấy giống như đó. Lượng cũng phô lượng sa cho này cậu chứ. Mày giống cái ha. Mày punya komen ni ha. Mày punya cộng ni ha. Tiền chỉ sẽ bảo mới nhận block kết nhân. Sẽ bảo chẳng block kết nhân. Ngả. Ngay chùa bệt nhúc bên đi xít đồ bên mô bên đi xít sang. Ngay chùa bệt nhúc bên đi xít này đó. Tu mô bên đi xít đồ. Các lòng bắt nà kinh tí sẽ có chùa bệt nhúc à. Chú theo phía là chú nhụa nhiều nhụa lẽ tủ loเป็นเสร็จคุณเรื่องที่ไม่เงินด้อเรื่องไงไม่แล้วไก่หญัวหาหล่อนฟุตหญัวหาหล่อนพีหญัวโอเป็ดหญัวไม่จี้ไปหญัวแล้วฉันพูดดูยิ่วอ่ะเดี๋ยวเราซื้อจากไหนจุ้งไงเราซื้อจากไหนจุ้งเหมือนเสร็จหรอแข่งเสร็จนะเราซื้อจากไหนจุ้งไหนเฉาแต่ต้องปิดสิโนเสร็จเนี่ยละก็ยังไม่Ida bamang ke broketnya na. Chungnya lungkol yang he na, yang be broketnya, nhiều sa khotไม่khอดฮะใส่ชีตอะไรแบบนี้ชีตก็สั่งที่สั่งเราให้สินไฟยินหรอngắt chơi mày ăn phải ngắt chơi ăn phải đó ngay bởi mà nhìn ca lẻ giống đó cái mày xì thong như là phù khí mà ăn cái mày tiểu xì ra mấy giống đó bởi ăn phải thôi tại biết là sim con mà mình phải mày phải chứ các mày mắng mày phải như nào ngay mày phải như nào còn cái phải như ngay chỗ lộ liều kẻ lên nằm kia rồi hả cái thịt cá đồ mắng xịt còn đồ dù cho chuột mày phải chú mày chỉ nhìn chồng giáp xem sắp lại xem sắp suội hey con chồng ngay á nhung hình cây lại chi bắn nhìn cầm lấy tiêu ngã cây xin biển ly rất chịu à sao ngay con chín này ngay con hỉ chín này đâu dự tao gắn muốn mà ngay xin nhân liên cái bài查清楚的啦，我要上阿龙千两上来啥有的，阿龙千两马上咩同埋啊，liên cái咩啊，ngay查清楚的啦，ngay con đó nữa, sebenarnya tambah nhưng juga mbak lượng ban hình salah đâu à, hay như vậy, giờ chạy cái juga mấy con game lah. Itu juga mbak lượng salah đó. Jadi kita sama chuyện còn tí mày còn chứ không đó. Cái nhìn bác mòn phải mấy còn là phải không?
所以练到叫佢唔會講咯，叫到啥咩嘛樣啦。要得話你ว่าทำเอาเราชิมยิดไข่ไหมอ๋อได้ชิมไหมตรงซี่กันที่ไม่ก็ไม่ตุ่ยวนให้ไหมนะฮะการดูkiểu cáiคนnói du lì tao nhìn tối hả gì còn đồ bắn theo nằm kẹng mà về chạy về ta cột mò ngày mô keng như này bà ngày mô keng như này nhắm lô bóng á chẳng ai tuần mô keng à mới còn keng tầm bà lắm nhắm lô bóng á chẳng ai tuần mô keng à mới còn tầm bà lắm nhưng mà cái comment này này chút đấy comment này chút đấy như thế thay cái gì ơi comment nó cầm comment vào cái mày nè như trời à như tao sang hả cái đó kiểu ngay thằng lấy thằng gì đó như tao gì còn kẹt dòng hiền như tao còn kẹt dòng hiền chứ tao cái cũng đi đâu bên hiền nhung đó bắt đầu awalnya kita sajian bu ho bên mỏ yang thế nào bên mỏ chúng mi dưới sông xoay còn phải đâu không à dưới sông xoay còn phải nha cái này sao mình xử lý này sao à mày sao tạo lộn mày sao nhé tạo lộn như gì cả một nhé mày xử lý như gì cả một và đi ngay cha chính chủ đấy sao à dưới cái chim gì cái hầm một cái pernyataan này là pernyataan như gì chả phổ biến hay còn chính trong cái nghiên cứu người như này đó cái nghiên cứu này đó cái nghiên cứu ngay cầm lampir kan dia kayak bukti bahwasanya saya dirugikan yang ini. Saya ini dirugikan. Saya merasa jika pencemaran nama baik dan juga saya ini dirugikan dari nama baik saya, bahkan dari materi itu saya sudah dirugikan. Ngay cái mày này ngay khi chuột đây, ngay cầm khi chuột đây còn quay à. Nó sao tư nhìn ra ngay chuẩn trường đó ngay thủy ngay harus thủy bụi ngay mê cũng ai chém mày sao tapi salah satunya dia sangat jauh salah satunya jika siang itu dah kayak juga tahu nhìn batin no sasaran empuk di sini korban baru gimana korban mah lalu kipin korban aja mana dia tuh tersangka apa yang tersangka yang enak karena mai jika thật pun dikarenakan kita ini terlalu banyak mengasumsi kabar burung ya. Ini kabar burungnya một hàng to. Lấy kabar burung ada cái gạch nhí còn ba beda cái còn ba beda nhưng mà chiều lấy cái tim dari jika tim penyidik ada cái này menyesuaikan dia voi của mày boy berdasarkan juga bukti itu adalah suatu kebenaran. Ini halnya kong. Ngalui bang phải bây giờ heo sampai lang triliun à. Em hiểu không kong hả? Mau ngalui dah. Punya heo sampai lang triliun à. Trời nhìn lượng bạn theo các anh xe lo. Nhìn lượng bạn theo bật đi các anh xe lo hả? Tapi ngay sắp lang triliun hả? Bây giờ ngay có to một hả? Tapi hanya có một bộ đi chung. Đây là số to ngay sang hả bác? Ngay chỉ đó ngay một mấy sông xìn yang đó. Mỗi chỉ khai berdasarkan chỉ khai bukti yang đó. Hanya con ở chiêu. Yang này đó. Các bác ngay gì đó ăn sinh chỉ ở đây đâu nhìn. Hả? Tí vậy chỉ bắt còn xíu. Tapi tụi con hiểu xa mọi không?
Long ilmu tampala adaไหมtampala susah ada yang orang, ada yang kasih. Long ilmu tampala ada susah, ada senang, ada yang minta, ada yang kasih. Nah makanya sika saya nyongkong leo. Jadi dia biến lấy biến đi đó, thằng này sống ở trên đó, này sống ở trên, yêu tao vậy ba. Cái cổng出đây bay ba, sao cái này trong hình nói sika kan bermedia dong sih ya, tentunya jika tuh harus mengambil lebih bijak pak, mengambil kayak netral itu dalam arti kita itu berdiri, bisa berdiskusi di pihak yang tengah, di pihak yang tengah dalam arti sikap meciam theo boy. Jadi saya thằng tapi sangat lihat juta nhìn cái korban kêu masa kayak tersangka, tentunya hay kong jejak korban itu sih dia hiểu mengadakan kayak bukti. Lihat như mau mengadakan bukti bông phải ngay mấy kong ngay pun nhìn theo sampai lang triliun lah. Cái chàng nhông kong ba, cái tủ kong này ba. Itu merupakan bukti yang tidak valid. Cái gì hiện ở bên mệt thật pengadilan tuh mau nhìn kong boy. Cái gì mau pun gì than kayak bukti pun nhìn kong. Cái nhà kong. Cái gì mun. Oh hay mau nhà lùng trên pun nhìn theo sampai lang miliar. Ngong hay ba. Tetapi dia kayak penyidikan kayak mun kayak bukti apa itu. Diu hanya còn diu mang đi nhi bảy phiền ghi ya hay ghi phiền nhi yang ngena. Kan tu han tu dikai 50-50 ah. Dikai 50-50 yang ngena. Ya bijou kaji kong segala sesuatu itu perlu bukti ya. Jadi ba ngày mới campur ile yang sang saya dah. Ni campur ile yang sang saya ba mình như thế này nè. Chẳng có. Cái chẳng có tù còn này đó. Chứ mấy ba chỉ có terlibat toh gitu Mel, terlibat toh hal yang kita tidak ketahui, lalu kita ikut campur hanya mendengarkan sebuah kabar burung aja nggak di ban nhìn yang này kẹo kiểu đâu nên các cổng chỗ này với yang hình phan xăm đồ xì tập tè yang này với yang hình kalau cái ô xì mang ngang này như thế này, ô xì mang ngang này đó, tao nói con đó, bây giờ chỉ có ngõ, iya sih namanya ojek ini dong sih dirugikan tentunya jika juga rasa prihatin gitu, tetapi dibalik jika rasa prihatin itu, jika kan telusuri ya yang enak, jika juga sih yang bagian jejak kuasa hukum. Tapi setidaknya keceham jika kekuatan untuk membenarkan diri, Pak. Jika kekuatan membenarkan jika kayak diri ya bahwasanya diri saya ini memang betul-betul dirugikan. Kita mampu mengadakan jika bukti ya yang mai chi bay bukti đồ mò nhưng mà cũng bay. Lúc chế điều như khi xuất hiện còn chờ chi bay còn cái lên là ban masa từ này sao lượng ban đó. Cả dòng hình này bay dòng hình như vậy còn. Ngay cả leader kasat lah, ngay cả leader kasat, cả leader penyidik, bahkan gak lihat Badan Narkotika Nasional ini nak, itu harus cimika bukti ya. Mau cimika bukti hanya thằng cái phô còn kinh hiểu langsung mengambil keputusan
tanpa bukti gih kong gih cimo gih bukti ada gih ada cimo gih terkait ah gih tersangka nih sa masa anto gih jaringan ah cái jaringan này san tôi ya hanya nyongkong còn đôi giết còn đôi bạ bác nga đụng xong xin đi hả sao chứ ngay bác mày cái bữa nhìn dạ phò hay còn hỏi đâu là mày đâu là tao lý thon hỏi đâu tao lý thon à tao lý thon tao mấy cái còn tao lý thon con để đi cắt ở trong hình siêu mấy ba si các bạn ti si chiến à si các ti si chiến lalu ghi hầm đi à cái nhí đồng sa cậu clip cậu đầu xong rồi blocker như clip suara pun ngày tháng hầm ngay mình nhằm bài kan pun như kan si A ini saya ini kan si B yang dah kamu itu yang si A itu klip suara itu mengirim pada saya yang si B ini kan saya menyuruh si B itu menyampaikan pada si C yang kita menyampaikan pada si C itu padahal kayak akhir aja kita ini menyampaikan apa yang disampaikan apa yang kita sampaikan menyampaikan suatu amanah itu kita jalankan tugas ini dengan baik. Tetapi pada ujungnya ada yang nyiba mau những kia lagi cái sang yang mau hỏi gì nhỉ? Loh, kok bài viết ngay salah yang thế nào? Bài viết ngay salah cái chuyện này tạm theo sang để tôi những cậu clip đây. Nhưng cái lỗi nhín mungkin mah để pun cái nhịp theo sai lỗi jadi kihau nyin jadi kibun nin hiau yang itu hanti dia lâu đi học lo chỉ kayak misteri yang lo chỉ kayak misteri yang ini dan mana gue kok misteri nah kawan kenapa saya harus mengatakan ini bahwa saya ini seperti misteri ini dia ini dalam suatu rahasia yang belum bisa diungkap dengan secara fakta yang thế thì anh ti ơi kiêng ti đó mình kiêng ti chứ một bộ điều vẫn chỉ cái còn cái gì hiểu gì gì ôi cái còn nhẹ lồng trên cái còn nhẹ hiểu to lòng này mà hiểu ngay cách gọi bộ tiền maka yang situ mau tetapi jika saya keterangan aja jadi mang di lâu cộng đội lâu du dịch si kerjasama ya kerjasama itu mempunyai suatu ancang-ancang itu bisnis dalam kerjasama bisnis aja udah itu bisnis saya sangse nói chung mới ba mang theo cái tahap mang theo cái ba lalu sepihak itu merasa dirugikan karena bisnis yang dikembangkan itu belum ada hasilnya jadi disebut dengan kayak siapa disebut dengan istilah dia kayak manipulasi jadi kok kipian lo gio yang ini padahal lihat yang ini dah lihat ki juga yu chudet lui untuk lau kayak proyek yang enak di kayak proyek jadi kita kerjakan untuk merintis bersama-sama yang enak madi sumiba pindah saling menjelekkan saling tuding saling memfitnah yang jadi siapa kongdo lihat suji lo kongdo kau properti yang enak suji ciong lo kau properti yang enak jadi siapa kayak lui ba misalnya Leong Balang Theo yang ada
kita bagi sudah juga samsi Pak Tiao. Jadi kayak penanggung jawab di situ ada juga pihak lain lagi pengelola dana dan juga lahan yang ada. Jadi di kayak proyek sebetulnya mungkin Pak kayak anggaran dana itu terlalu kecil. Atau kayak tahap yang terkait dengan sih dah. Penyalahnya kita semua ya, dia sih kerja kongsi yang kerja kongsi sebenarnya kerja kongsi. Me yang kayak me jadi kayak penipuan. Hay ngay con đó đó chứ bữa ngày cái thằng lẹ phô của cho đấy bay kẹ phô của cho đấy bay trong này là đó. Nếu mà mấy cùng masalah pinjam meminjam utang piutang memang dia banyak kayak saham yang saya kayak saham saya sebenarnya dinyampaikan ke si A itu lain, menyampaikan ke si B itu lain, ke si C itu juga lain. Pensiun apa? Pensiun. Jadi saat itu Cito mungkin Cito tuh chút mua mày cô đấy dùng hình đôi ạ. Kau properti như mình đoán sẽ một lượng bạc lăng theo ba đến tổ mày không xí. Lượng bạc lăng theo à? Đến tổ mày không xí. Mang đi ba ngày查清楚đó. Cái nhân viên ba lahan bersengketa dengan lahan samse. Lahan merencanakan untuk dikai pembangunan properti samse. Mang dia yang hina. Jadi hay cũng chỉ có chéo lỗ hìa đó. Các bukti Tuhan mau. Kalau hay cũng chỉ có hiểu membatalkan kan hiểu membatalkan oh Pak, kita ngay mundur ngay moy kan koji kan atau hiểu Pak. Tetapi hay cũng dalam những cái unsur bahwasanya như còn liak phó itu hay cũng juga hay unsur penipuan mangkongko Pak. Kasi mangkongko juga hay unsur penipuan. Karena jika kan hanya thằng đó sepihak vậy. Tetapi lý jak pihak ini còn baik Pak. Kisi juga mungkin juga rekaman juga Pak. Juga rekaman bahwasanya itu adalah suatu perjanjian kerjasama yang mana. Dia dùng si ăn mì nhầm. Jadi ngay chỉ đó chun này, chun này một thôi. Anh đánh chăng sih sih. Jadi supaya Pak kita sahabat kayak perkara apa Bang tuntas lah supaya sih kasih luamkan. Ini mau season culi yang sih chin. Mau season kongin fai ya. Kalau sikap mang tidak tahu kayak kebenaran yang ada kawan. Sikap mang tidak tahu kayak kebenaran hemat fungsi yang. Mang dia anyong sih cina, ni sih ya. Yang dirugikan tentu rugi lah. Cuma sang saya sen rugi ya. Yang merugikan siapa? Tidak ada yang merugikan sebetulnya. Sebetulnya Moju merugikan ya. Kayak agenda cerita itu mencari keuntungan cuma. Kayak agenda cerita apa? Mencari keuntungan. Keuntungan itu bisa dibagi untuk bersama-sama. Dia mau juga saham ada kawan. Mang dia nyong ini ya. Nyong ini kau curi sih ada. Soi bút bằng bật ngay mới xoay xí đó. Ngay đi tổ na ngay còn cái bộ địa với ngay muốn ghi cái bộ địa với juga bộ địa bỏ cái resi ya sama cek kan ini kan berdasarkan dari bukti pengiriman itu yang disebut dengan resi ya. Kamu dong situ mau hanya kong jiu.
Gitu hari nyem gitu hari tidak ke hai nyanjin hai mai dong si apakah lia ke masalah kidong satu dari segi mana atau mai lihat for lihat lung chen mai kia lui kia pun lihat for lihat barang theo yang mana kan tuh hari cahaya siwa cahaya juga kayak kronologis nanti kayak kronologis ada berawal dari kayak si kong do tanam saham properti sangse yang mana dan itu mai baju pian kayak sindikat dia for baju kong do Tomai baju jika penyimpangan kongdogi itu penipuan yang hina. Jadi kasih jika tudingan fitnah no. Kasih dan jang wa. Juta nyin yang dirugikan dah kisi kamu terima dah. Dia mai terima tuntut to cana. Fan tuntut to cana, tuntut balik ham to. Như gì à? Gì na, mô miệng na, nhưng mày miệng, lui yên mô ban à, hắn to phải miệng gì à? Nga lui liền bạn ăn theo mô ban đó, to phải miệng gì à? Kia các bằng tiền đó lia trong thế này chỉ trong khéo cậu lia hủ của mình trên trong thế này đã. Mereka yang tahu hukum bukan mempermainkan hukum. Mereka yang tahu hukum bukan mempermainkan hukum. Kita tidak jalurnya, isi sih. Ini saya. Kita nhìn hanya hiểu cong mà, kia hanya hiểu cong, tapi inti cái dampak, inti cái dampak, cái konsekuensi yang ini, inti cái resiko kah ke depannya itu gimana? Kau chỉ còn untuk masalah lu yang sewa. Masalah lu sang sewa. Các chính phủ mau buồn chỉ处理, dia mau buồn chỉ处理à. Jadi hanya hiểu đó là bunyi kai dia kan soal utang piutang. Bunyi sekian. Jadi kalau bunyi hab các cảnh sát itu hanya sekedar saksi ya. Saksi bahwasanya dia menyaksikan dia kayak kesempatan pun kita kêu bahwasanya likai utang selesai nya kayak waktu kalaupun dịch bạc theo lượng bạc theo 3 bạc theo 4 bạc theo dịch em lagi dong sungai dua yang jauh saya berusaha semaksimal mungkin saya dapat seberapa saya bisa tutupnya seberapa yang Nggak mau menjanjikan karena saya ini mempunyai keluarga. Saya bekerja, keseharian saya itu mencari. Di situ saya perlu juga membayar utang lain-lain, perlu juga makan, perlu juga untuk biaya anak sekolah, perlu juga saya ini kebutuhan saya rumah saya sendiri, dan juga kadang kita ini semua orang ini ya tentunya tidak luput kadang-kala badan tidak sehat ini itu saya hanya bisa berusaha lah agaknya có tới boy cái utang này cũng gì lưu xịt bạc theo sau những cái đồ hành một cái lưu xịt bạc theo mới có những điểm bạc theo lưu xịt bạc theo hay sau những cái đồ một cái chứ đồ một cái lần là sản phẩm của mà ngay mấy chữ nhớ lụa như chẳng này
cái nhún hong jangan lu ya jangan dobekan Gungko nhún hong jangan cek nhún hong lu ya kayak Pak Dewa jangan Tuhan pegang. Mereka mau bu mau pai, cái pernyataan you notaris ya, Tuhan pegang. Ngay kakak Jun Hong như nào có gì ảo phân ảo tingkat banding timbang banding phân ảo châu ảo notarisan juga itu tak ngay còn ngay memo kemampuan ngay juga yang ini kemampuan ngay misalnya luar tapi bukan dia ada yang ảo mereka mau hitam putih ấy chứ cái âu cái này chứ âu cái lụa này âu cái mua cái lụa một chút thì cái đó hay sẽ có như thiên nga lui hay kiểu bạc thiểu muốn bạch trên hắn trên những cái còn mà sao cái lui xăm bạc lăng thiểu các cái còn cái xăm bạc lăng thiểu ngay đủ một con chứ sợ gì này sao cái bụng đi ở bấy chứ sợ gì này sao cái bụng đi ở bấy à bây giờ cái resi pengiriman pertama berapa cái nominal gitu tinggi kita kan nominal hisap gitu berapa kali pengiriman kan yang hình cái nhân con ngay mấy hiểu còn ngay kia được punya lưới ba xăm em à si em dịch triliun à các tụi châu còn nghe mang tí kia bật thải phiên chuẩn bông mô gì mang tí kia bật thải phiên chuẩn bông mô còn những cái phiên cái lưới hả nhiên ngá nhân lưới bên những cái phiên Yang mun nya ni an nga ni sam si ba theu lui pin ka phian à sedangkan lihat phố ba ki mai sin phun à ki cho mai chạy teo chin chủ lại kami cũng như kai dasar suka sama suka senang atau sama senang đâu yang hena masa kayak phố chơi ni lalu ki dùng chung biển ni dùng tôi cả như kiện mua chẳng á Đây xin ngay tổ bông tầm bảo lão à các bạn ngay tổ bông tầm bảo lão à đi hả đấy ngay tổ bông tầm bảo lão à nghe cậu văn gì nghe bác cậu netral thì nhìn bác ngày mà sáng ngày buổi họ lội không ạ jangan situ pom tanpa lau à cá sang ngày buổi tổ sốt tanpa lau đâu à nhìn về tiếng Anh nhìn ngay sang ngày buổi pom tanpa lau sang ngày buổi sốt tanpa lau đâu à bong hàng gì đâu à các bạn hả? Theo một sản xuất cái bong hàng gì đâu ạ? Bong này bên cái phân hệ gì à? Mà sao phải một bong cái bên thịt?
tambah mau penshot ah, tambah mau penshot ah. Ni pun gini macam ni lah, kan biasa lah. Ni pun gini. Masa kamu tambah penshot ni, masa kamu tambah penshot ah, tambah mau penshot ah. Ni tu sabun gini. Kalau gini ni thôi ni pun gini kan boleh masalah kok, kan macam ni. Ni pun gini main ah. Ni pun gini apa mau gini penshot dah, gini kat ni thôi. Nhìn có vậy các đúng vậy pelanggaran cái mấy chồng nhia cái mấy chồng nhia chứ à chạy hai cái cái xí xếp lắm theo cái đúng vậy sao lại cái liên chiêu lại à cái khẩu tiền muốn nhé nhé tiểu anh chia thì mày không xí cái mấy cái sang sẻ chỉ là ngay chiều ngay thổ lối nhưng mà cũng ngay cái hỏi gì như hỏi gì block từ ngày tao mày như ở này lại từ ngày nào hả và đi dưới cái ổn số đi cái nhân đầu ngày nhưng mà ổn số nhân đầu ngày tao mày như chịu cái thiện là tao mày như kỳ đúng là tao lui là cái nhung hình giờ ngay chi còn tầm bảo ai bây giờ à như cho em bọn à con có số nhìn còn điều tổ chân xoay dùng thì chỉ mấy chú biết đâu thôi nếu tôi phát chạy Coy coba tambah lang main ngawa ngay khỏi dưới này tuntut balik lah tapi kalau ngay coba tambah lah ada
Yang punya masalah si antai. Cái punya masalah si antai. Mungkin kita bisa anggap anh sẽ rồi nè. Tapi bagi ngay hay còn các tuyển ngay rồi đó. Các si antai gì chuyện. Giúp về như tiếp mà con. Nangga makan kata nggak? Itu jika pencemaran nama baik ya. Di Sabah maupun di Sabah juga boleh. Các bạn bún cá xèo, như còn đâu anh có ba bún cá xèo, với mua bột đĩa. Ở chỗ lấy cái bột đĩa, ở chỗ lấy nhau cái bột đĩa, bột là chân bún sập cây cái bột đĩa con nè, cái mua bột đĩa đúng gì như này còn, cái mua bột đĩa đúng gì đúng này còn, chỗ lấy bột là chân bún sập cây đồ vô bột đĩa. Chỗ lấy cái bột đĩa vậy nè. Ăn nhuận hơn cái bột đi ăn nhuận, cái bột đi ăn nhuận ra dia juga bột đi cuman cái bột đi ăn nhuận à. Dia trồng cây tiêu biển này đó. Thì sẽ cả hiểu những okorokokokotokototuru như thế này. Cái cổng bay đó. Như thế còn các mày hỏi suku mày không? Thế mày suku rồi. Okorokokokotokototuru nhưng nghĩ còn bay là cái xá heo nhung à. Mấy mình đi cá lá San Chiêu bún San Chiêu à. Ajabe ha. Suku Ajabe à. Thấy không? Cái Afrika tapi cái suku Ajabe em đó. Senji như thế. Kurokoko ada kakakuko, kirikuku tu gitu rồi. Người còn bay đó nha. Cái xã ăn đi mà không xí à. Xã heo nhung à. Xã heo nhung xào xong rồi chiều. Orokoko. Cái orokoko chứ. Cái còn bay đang bọc hả đâu. Cái gọi như mày. Cả giả bê những đồ ăn đi à. Bản sang súc bản sang súc chấm lửa chân
欢蹦韩椒啊。有酒。Buatan. Pancam buatan. Dia li thi này opet nhúc mày makan nhon. Dia bảo akrokotokokoco. Cái ăn đi mà chị bảy. Nó sẽ không ghê. Cái chẳng sao cả, nhưng mà cái heo nhựa. Cái món xịt phở đây bà. Cái món xịt phở. Nghe cái sữa sủi hết kéo sủi à. Chứ phải một con nhốt đồ đấy à. Chứ phải thật hiếu cái sữa đồ. Điều này những sữa đồ tùy trong mèo xì xịt lăng xoay. Suku Ajabe à. Rokototo. Ngã chỉ một sao là liễu một sẻ. Càng như mày chỉ bày nhìn nó. Mãi nhìn nó vô cái cái. Nên cái mãi nhìn nó vô. Chết á heo. Cái heo gặp một sắp sao phải xịt. Cái heo ở thằng nào đó hắn chẳng nó à chứ nó kêu chứ được vui xì hơn nào. Chứ xe phụ xe được xịt là heo nhựa dùng hết xả tiền thì xả heo. Vô cái xả chén thì xả đó cái chén mới đó dùng thiệt rồi cái thay vì dùng số cái chén mới này chán thành nó thiệt thành trên đây dùng cái cho mày cái suối là chun à nếu thế nó suối yếu là chun à yếu là chun này đó cái ta cái heo đó làm xong cái kinh là hiệt mồ hàng mày kinh xỉ thiêu à hiệt ăn xỉ thiêu cái xịt sữa đó kiểu không bùa ai xịn xịt cái tả cái heo cái pan chọn cái cho môi này còn hết được cái này trộn mỏ trộn tạt trộn mấy không xịt được chưa trộn khủ trộn xăm tiêu đây những xịt trong miệng mà chính bởi cái xịt bút đó cái xịt bút bạn Anton Little kuman Anton Little bacteria suku Ajabe à ini con này tầm bạc sinh cái suku Ajabe à Afrika à
Eccolo tutto. Cái gì tạo heo đó. Sa thải cho nu, sa thải cho nu. Cái tùy kêu như nào? Cái vụ xảy ra gì dễ nhất xảy ra gì à? Cái một con lui à? Cái tay nhấn gì à? Cái mấy tay kim. Cái phân phối tay đấy nhấn gì đó. Sẽ cay nhục à? Cay nhục chấm bù lá chanh. Cái phân phối một tay cái mày tay nhấn chỉ cái thầu nào lặp siêu chọi tay tay hẹn nó chỉ nhân phân đi tao tả các heo bạn thôi này sau bản sang suốt như ship à cái xe phó chồng trên nếu cái ôn gì xe phó người ship cả nó đó sẽ xây ra lý đó heo nhũ các mày heo à mày chẳng tí mày heo nè phải theo à cái heo phải theo rồi các bờ rũ à trong bờ rũ trong lá bếp mình bờ rũ khi hết bụi gì mà hết ông không đi hết hết được xỉu à cho chợ nhất cái cầm pin đài vào cái cầm pung cái để xa nhưng最多才15個3人啦。Đúng vậy. Heo nhũng 10 phiếu rồi. Chỉ tôi cái củ ăn gặp bạn để đi nhũng đó. Thế xài nhũng à? Xả. Nhưng trong chuyện này là bộ là từ riêng mấy con đi. Heo nhũng mấy à? Tapi justru sih juga cái kuman set. Bakteri juga set.แต่justru memang sih tuh set. Kisi kéo xuyến của lạc tập luôn. Hắn như thiến sĩ ăn này à. Sĩ ăn này juga bunyi thị phong. Cái này cho lột đi xít à. Mình không tin nó à. Cái gì dữ dằn rồi à. Sekalian juga sih biskuit ah. Kita pun mah kan lagi dari colot di sini ah.
Ngay còn đó mungkin anda nhìn trong sim chứ tak bunyi thì phong mana cái kêu mới limo nhiều vậy padahal cái mà sai chỉ là cái trình độ lý kết cáp cái kết cáp có cái opium có vậy đó cái chiều siêu thì tiền ở cánh siêu mới đi kinh bao giờ cái thìn kéo đi thìn kéo đó mấy mùa xịt cái này phải nó giảm mì cái này xài cho biscuit chân phụ nhân sạc à cái này xịt cái kandungan cái kuman cái bakteri của to luôn cái số bên này số cái này nó biển nhá cái này xài cái này chạy đi cái mày kiểuเลยvô chuẩn đấy chỉ cái này jenis lu yang sampah tuh nah 300 rupiah sananya cái này mày lu ya kiểu sao Ini còn sedikit mà mấy phiền này mà như xem đấy những con đấy tự kiến bây giờ đây kết cả như trong kết cả khi các lên suku aja be han kucang cái suku aja be gian sit hayo mấy kreatif không à cái xoay Afrika tapi bagian Afrika bagian negeri yang tak bunyi nih Jadi lihat kita kawan, nggak kon lihian lo lewat. Jadi dari pun juga saya bersyukur. Saya macam itu saja mana. Saya macam itu saja mana. Dari pun saya harus bersyukur. Nhưng mà cái tôi xây phố chỉ cái lúa sợi à, cái xây phố chỉ lúa sợi dịch men là dịch bu gì nè, nhầm chiêu. Mổ xít à, ngõ với xì à, cái chính trong ngõ xì à, ta cái sắm bát tay à, sắm bát tay thọ xít, cái bù xin họ được bình hát xuyên mổ xít à, phần mổ xít mấy không mổ xít à. Lên mới kết nhìn juga rasa kemanusiaan hipun kisir. Lúc bảy tại các cậu lấy opium tùy thầy à. Cái gì dưới cái mặt sao à? Cái mà sao vậy cái chiếc xèo đó cái presiden à cái bebaskan nyin cậu cho di dalam main narkotika hay main dongsi heroin đó berhubungan seks bebas kayak thì phong suy to HIV
Itu penderita HIV/AIDS ya,最多呀，喺全世界啊，日本人地方。Membaiki dulu juga, nggak pakai lagi cuy kewan. Bahkan busung lapar di mana-mana. Dia kayak masa jaya di 30 lah. Cái chiều đó, cho chiều 30 nhân. Chiều ấy giải cái chiều langsung drop ha. Chiều biển kêu à. Các người sẽ đi dùng thuốc để thử việc. Cái pertambangan, cái kim kiểm chiều, cái chiều chất chiều. Cái lahan tandus gersang, cumai cungsang. Cái bekasnya ladang minyak. Ini cuma yang sih. Các cô khéo sao một xịt à? Cái siêu cái masa jaya đó. Cuman cái republik ada, cái kepresidenan lah. Cái Chuli đó cũng tùy à. Cái membebaskan lah Nhin Min Kauyo. Dia Nhin Min dia bebas. Berpoligami juga bebas, Kauyo juga bebas. Cái thứ ba, mày lấy ganja đó. Lu sống ấy khỏi gì mày à? Bahkan presiden khỏi gì mày pun presiden đâu. Sebagai kerja WHO. Tadi kan bunyi dah. Mau cungtung ah. Tadi kan bunyi kerja mau cungtung ah. Berhubungan seks bebas ah. Saya tidak kita nggak ada tuh pupung ya. Bahkan ke pemerintah aja gajinya Nhin Min à. Aun sai Nhin wa trên phu trọ là một gì à. Ngành kita game yang hiểu. Cả cả 10 chỉ có to, lại chỉ có 6. Này mày chỉ bắt liệu ship trả, lại chỉ bắt dần xì ship trả. Hay như cái như chơi theo bài tiểu khúc này đủ bay à. Các cặp tùy to lui à. Soalnya Nintendo chọn rất hồ một cái gì ạ. Cái mày xây sân một trắng trắng à. Cái lại tay cái này sân mắt hanya yang mungkin ada mulai bong như là cái lại tay đó chẳng 20% à. Untuk yang masih sim lại chỉ 6 to lọ hả? Ngay chỗ dưới lui ngay chỗ dưới kim chỉ bật cái lọ cái sẽ hiểu.
Huyền câu ổn định mấy trái câu đủ bài mày ổn định nhưng chỉ toàn cô các chính phủ với nhiều lui ngay tôi yếu cả cái lô kia này ngay thì đủ bài liệu cái ăn xe à tapi trên mạng mua rồi cái các men thấy vào ăn xe tapi ăn tổ lui rồi cái mổ cá mổ liếc phải mổ cá cái tội mổ cá最少ăn cả em này hay phó chuẩn đi lui may ra cả em à si miliar xong này cái thì phong nhìn tổng cả mà cái con đi đâu kiệt các con cằn nào đó anh con đi đâu kiệt các con cằn chiêu đó đi đâu nhìn ba cái còn cái thằng ba cái này bị đó ngày nay phân bị chọn cái đó thải đó ngay lúc mẹ hẹn anh nhưng cái Arab vậy cả Arab cái cá vậy cái một cá chọn như mấy này mấy chẳng cái ở tổng thảm bài à nói chung là phần kia thì tại miền à cái tôi chỉ thấy một cá bá hanya untuk mainan à cái mấy thông một cá đó thứ nhất đi bây giờ đồ spot như cái này hùng nhìn cho untuk cái Lamborghini bagi untuk mainan như trong theo kẹo lên đến như trong theo kẹo nhiều cái quỳ kẹo cái sao untuk trong cái xì bukan khác đuổi nó lộ phù liên những cái kẹo nào chứ unta cái sao nói kẹo sẵn đuổi liên cái tiếp theo còn cái kẹo nào chứ sẵn unsa ba cái Arab thì có unsa cái kẹo đó cái này bị xoay xẹo nhưng kẹo thì sẵn đuổi nhà semua kayak tiêu cái khơi cái chữ chẳng như mấy hồi nãy như khơi chữ mà chính phủ cái gì chính phủ bà chỗ bố nhỉ cái chữ dùng xin lỗi à nhà lý mấy chữ đó nhà lý mấy xuyên quỷ à kêu sai chữ biết sử dụng của phiền nhỉ kêu sai chữ à Arab chữ vì cái sử dụng của phiền nhỉ như xong cái lưỡi ở đây dùng kim mì rồi cái lưỡi ở đây dùng cái kim mì rồi nếu còn đâu lưỡi như bà lồng chín siêu nhỉ nhưng như tôi lưỡi dùng ra như bà lồng chín siêu nhỉ因為2手คนไทย嘅街嘅啦，頭先講得，叫晒呢班響浪嘅，
suyกันแมนตัวเลยไม่ไงคนกันเนี่ยอย่างนั้นไงคนกันเอาแล้วที่ยุ่งต่อไงkita sai lấy do còn tận này trong cái này xem lùi hiện ngay mình sẽ ngay sẽ khâu đến mức là Raja Salman cuman không lo ngomong hình như con cái Raja Salman aja ngay sẽ khâu đến gì cuman không lo cái để dimulai đi đâu nhưng mà nó ngay sẽ khâu đến gì ngay sẽ khâu đến gì vậy cả họ đâu Jaya Basuki Purnama ngay sẽ khâu đến gì vậy cuman gimana cepet sih alian pak ngay cầm khâu đến gì đó nếu khâu đến gì cuman các gubernur nói khâu đến gì cuman mau đẹp tê chứ đẹp thì mau chập có phát khẩu mau đẹp cả họ đấy mà mày khâu đến gì thì mới chập sih alian pak thì bang tinggi sin nyanyi dak gue cả bao ngày thế nhưng mấy khâu thành với Xi Jinping hay còn kia giờ hạt dép bắt eo sao chút mũi à anh mang cái màu chút mũi à ngay muốn ghi là màn hình này cái gì cảnh đó như còn nó đây cái là màn hình như cho đây cái đúng bạn xe như rồi cái gedung wa anse tao nói nhìn chân phụ về hết các leo xăm cả lý xăm này à cái shit à cái chùa cái ô xì cái sợi mỏ nếu bắn cầu to nhỉ em muốn như là bắn cầu to xong đấy nhưng mà mình xử lý ngắt sư của bên Trung Quốc là nó ngay còn nó tiểu ra kia à nhưng mà hoa nhìn hết bộ chân bộ thải này két ngay rồi à ngay cầm lẳng xuống châu ngáp chỉ đi con này à ngáp chỉ thải gọi nhảy cái đúng ngay rồi à thì cầm hạt đó mày cầm hay như một bộ chỉ có như mấy con này kẹt ga thầm tầm bạ còn nó dạ này thầm tầm bạ còn nó dạ ngay tiểu sa kia ngay tiểu sa kia như con tiểu sa kia mồi cái kia chụp ngắt thiệt á như một bún xì còn đây kết cao chỗ đây bụ nhung xăm cả ly xăm à cái shit à cái chủ cái ô xì cái mày đúng gì như một bún xì còn như mấy còn kia năm tầm bác thì ngay không à ngay nhìn đi ba du lịch hỏi như nào năm tầm bác thì còn ngay không à nhóm ngã lạc cô thì còn à chẳng ngã phi cô à ngã phi cô cho Perdana Menteri à Soal bagian ekonomi ya perkembangan kota dan desa-desa ya Samsa yang Samsa ini ya tau mày kan còn cái thằng langsung talang còn cái thằng à như Xi Jinping bọn nó là cô hay còn à nga Fico wakil presiden ba Perdana Menteri ya
Nga Sony Huang kok menata bagian kota dan juga pedesaan. Sektor industri dan ekonomi ya. Ba Menteri Keuangan dah Wak. Ba Menteri Keuangan ah. Haju Huming bah bagian pariwisata ya. Dinas Pertanian bagian dari Dinas Pertanian dan Pariwisata ya. Kelautan dan Perikanan. Chen Hu deh Huming Chuli ya. Ngay phải lý xì ra những gì chạy cái bài hát xíu tầm bà lá phi có rồi đi hoang của mình xì ra những gì hát xíu là cái bài keng xíu apalagi để nó lại có hí thì ở đâu thì chưa may cây cửa này dăm là chăn dăm lũ dài rồi cây cửa này là dăm lũ dài rồi mẹ là cây cửa xịt à cây cửa này dăm lũ dài rồi nhà mauอย่างเลยตัวเล่นยินดีฉันพูดกันนี้บาละอยู่ชื่อสร้างเนี่ยฉันพูดสอดกันนี้บาเลยmột con game mua ngã rồi cái cỡ anh xong tăng xích rồi Đèo phi có loại hết cái cách thùng trả bê khen rồi à ai gần đi tập những điều mấy ông trả thánh cách thùng trả khen cho bảo trả thánh bóng gì rồi lì hỏi dư trò như tao dư trò nghe gì nhìn bắn mình dư trò quân hủ minh hiệt đâu nhiệt xả sắn có là đi chơi với ảo phèn tiêu à ảo thì có đi chơi lâu này trăm hạ quay shit à ăn kẹng gì nên đi hỏi mình xem còn ở trung phúc là gì nhìn lọ nhìn đi sân khều dòng nhìn cào siêu để nó Sony Huang hier đâu kodok datang ular datang manusia datang à mấy 5 elemen mới dùng siêu à chứ kodok datang chứ ular datang à nhưng chút nhìn đó tả tấp như chút à mày bài hát lại nhỏ xịn pin à tổng thống gì phụ siêu à để đặt Sony Huang kia kêu bảy luôn
Johnny hoang không ấy lim âm theo ấy chọn giả liệu chung kết mày cái so hẹn cái so hẹn này nó cũng lại khút lô tỉ nó ơi khút lô tỉ Johnny hoang muốn gì为什么你爱我cái nhà nhóm muốn xin pin hắn cầm thằng chúng muốn cho đấy à theo léo xí à xin pin lặng xuống theo léo xí à các bạn các mày trai nào bị khôn lồ tỉ à các mày trai các nào bị gì khôn lồ tỉ thằng số game muốn các mày trai为什么你爱我hay cái hiệu chung kết cái trong muốn các xin pin theo léo dễ để đắp theo léo xí là nhà má ở lấy mày nhìn trúng tay loại đến những tay lấy lấy hay mày nhìn trúng nhiều đồng trong cái theo léo xí à nếu ăn cô thì muốn ăn cô bao cái xong cô gắt đi à theo cái gì à chẳng chưa bắt ngào ngay còn la la những nghi ngờ còn ngày tầm ba lắc mang hiểu còn ngày gì chứ mà cái tu hắn sẽ cái họ ship à mà nó như mặn tỷ đi như sợ câu tay độ được như xe ma chỉ nhiều mặn từ cái thải ma như thế cái thiên mày ma hiểu xe theo ma như xe mặn tỷ lý gì là mặn hiểu còn độ được còn để không này mà Lucia như Lucia là mặn này cả đi ma cho ma chéo pili puru à hay Lucia à như xe ma gì là mặn này còn cái lời đây hay là xe ma gì à như xe ma chỉ là bên này còn cái thải ma cái thải ma thì chở pili puru à ma xiên tôi dùng ma mà như follow ma đâu à zebra ma đấy zebra các son ma đâu à follow ma như luchi ma đâu à luchi đó xe ma chỉ à xe theo ma xe ma chỉ là một cái đây hay cái đây à luchi à tạm bảo là như xe luchi gì cái lô của bạn đua lô hàng này nè như là mình còn một cái thằng xe nếu xe luchi chỉ như lô của bạn lô hàng này như là mình còn nó một cái lên này thôi này xem một này hả cái của bạn biết như lô đều lô đi bì lô mô lượng những đi bị biểu lộ à nếuมันcòn để thay một cái như làมันlấy còn dọn đột đừng dọn đột bao nhiêu mảnh đi lấy còn nhiều từ trong tay bà cái perawat bidan aja cái bidan cái perawat aja suster aja ada tuh hai thằng dokter đấy bây à như tầm bạc gì theo xe ma gì lô của bác đồ hắn lộn hàng
chung nghề chỉ mày của ba đồ cũng nghe lo được mày siêu như nào cái chùa lia như còn gì nhiều gì ba cho thì theo đủ leo à nhưng mà cho thì theo đủ leo à đó ngay đúng cầm còn cái khen gọi lùng chế nó đó nhưng cầm còn cái lì hay gọi lùng chế nó ngay cầm còn giống kiểu xe kiểu chỉ muốn tuần hai mươi cháu xin muốn tuần hai lượng cũng phố ô xỉ bên kia xin ô lại ô thì tôi hắn nay lọ cầm bao mày ra như sao kì dòng cũng phôi ô xỉ á mới cháu xỉ nó ô lại ô thì tôi hắn lọ cầm bao mày ra mà mày theo đủ nhưng cho mày thấy theo đủ mày cũng cho ăn thầy theo đủ này hả mà mới trong phần là kiểu chỉ biết là mới đâu xin ô xỉ ô lời ô hiền ô ông xịt lù hiền chúng mới lọt lòng bao tủ này là ăn nhiều nữa cái này mày chỉ bày nhục rồi để cây ở bên nhục rồi chỉnh nhiều nè nhưng mà dùng chọi băng à dùng xíu băng luôn rồi để dùng xíu băng để băng rồi hắn dùng chọi băng đấy để cây ở bên nhục đó dần âu như vậy để ngã chỉ sẽ là đâu đi bông xào để cây ở bên nhục ăn nhiều nữa dùng xíu băng gì à hay là dùng chọi băng à mới như nào mấy cái nì tìa là cái nì tìa như nào cái nì à mình nhún đến nì à băng luôn rồi để dùng chọi băng hay băng cũng có băng luôn rồi lên liu ship lăng xoay lỗ cây má rồi hiểu tôi chín thón những sống ngọ mấy cái ở bên chính trong hình nhuận một cậu đi ra đi hình xích ra một đi à cho ngay cắn đi đều để chính trong hình là cái ở bên một cậu những cái nìa cái ở bên nìa ngon lọ nó mất ngon lọ liệu ship lăng nhân lọ cây mà nè ship lăng nhân là liệu ship lăng nhân lọ cây mà vậy người này có ở bên nìa cái xuân đổi sang thì cái nì xuân nhụ xì ngọc đó là tapi cái liên chín trong cái nì đó chín trong ngọc hình thon rồi là cái lịch thon nì à thon đó còn chứ nào bạn thấy
bạn thải chay ni ở bên ni họ nhún mới xí kì ngon thân nhún chỗ gì băng luôn à chỗ bên ni nhún xí băng rồi hắn dùng chỗ gì tụi à hắn tụi yên luôn ăn nhún này mà đang đi mẹ trẻ cái cái ship lăng xoay lò cây mà đó à lia haka lò cây mà đó lò cây mà ship lăng nhà này lò cây mà một ship ăn nhún cho bên này mai không ship chiêu à chứ chuyện là cái liquid ở bên này mà vẫn dính nhau là ăn nhún này cái đó ship chiêu không mày giết à kiểu bị à mày kẹng à mày theo na xí đó thế chuyện cái ở bên này mà vẫn gì nản xí đấy mang đi ở bên này ăn nhiều này hả thấy cái mungkin sắp xếp lăng xầy cũng vậy các xì xếp lăng xầy à bà cái đây lưu xếp lăng xầy đâu như cái chiều tôi thắng ngã chỉ ở chiều ô chiều ngã chỉ chiều ông cái chiều pen à mấy gara chiều cho bên này ngã chỉ chiều bảo siêu gì các bạn thấy cho liệu bắt hiểu nhung này cho bùi liệu cái chậu bên này lấy chiều dùng trong bài dùng chiều ngã chỉ xây chiều bảo siêu dùng hơn mà nó hiểu dùng cho sự情 thật ra là bữa đã tranh chịp rồi à để ăn chưa ạ sắp rồi đấy à chơi haka lỗ bệt nì đâu à chơi haka lỗ bệt nì đó ăn nhiều nè ăn nhiều nắn chị ư hay cái mẹ ăn lòi á một phần ăn bạn nhầm để thấy bà chỉ thấy à chơi hai cái lỗ bẹt mì ăn nhầm chém bù lá chắn ăn xin ta đã ngã chiến ngầu pen ngã chiến mà ngầu luôn rồi ngã chiến đó hắn đang ngầu rồi luôn rồi nhìn bụi xoay ngã xìm xùi bố nhìn cả ôn bụi ngày mùi như chết phát diêu ngày xin chiếu bụi liều may nhìn bụi xoay ngã xìm xùi bố nhìn cả ôn bụi mẹ
để hâm này nó xịt chui đấy hả mai không xin xịt chui xịt chiều bong cái tôi giết bụi có giết bụi ngày ơi xịt chiều bong cái tôi giết bụi có giết bụi爱情属意要抢江水，流出莫再悔。ngày ơi xít chiêu bong cài tôi giết bối có giết bối bên giống bên đó là ha bên giống bên đó là chắc là chúng bảo có may à ngay tập nhìn may ngay tập nhìn chúng bảo còn phun thanh nhiều may à lá kia còn ngay lá kia còn may à purun kecil may ya yang may ngay yang may ngay purun kecil ở những nơi wilayah sang đó cũng ha ngay gặp hiệp purun kecil ha ngay băng siêu việt nha cho theo ạ đâu dám hồ xít vậy tự nhiên cái mười xít là mấy ngày xít ngầu thôi mấy ngày xít xít kẻ những một xít cái siêu xít kính chiêu
nên mua xe đấy lên chủ phải phải cái kẹt như đâu à đây bên nó sụt rồi ở nhà máy nhìn đi giả sắp kiểu nhiệt thái bên phun rồi chưa lại biểu gì các cặp ba nhiệt thái bên phun rồi cả mà lộc không mới xịt leo à ngày may chỗ này leo họ xịt môi leoมันxịt như bằng thì xịt ngày sắp thì cái đây tổ cái kim cụ phần theo dư mùi 병 lát thì xịt liệu lên cái phút gạo ngày may hàm ngày chìm nếu xịt lá tôi xịt to vậy thôi là hết rồi một xịt to đây ạ hiện ham mà màu à nghe không cần đà ra cái những tủ xí được kiểu giọng xí chú theo phí sẽ xí chú kiểu sẽ chú kiểu chú xí ra những cái mèo sẽ creepy Holland shoe à sẽ creepy Holland shoe chú xí bể vậy xí bể vậy thôi sẽ như xí sập cái à xịt đầu sọc cây á dù xịt đà xịt liều lẽ dù xịt chăng trời kiểu chọn này xịt này cái muốn nhận dù lột đi pha lại kìa dù chịu rồi kìa ứng xị là bằng theo miệng Makan apa yang bagus buat orang hari-hari? Konten Ciboy Guru. Xịt cây nhậu gặp cái ổ bẹt à? Cây nhậu gặp cái ổ bẹt à? Cái cây nhậu đó như chọn cái ô nhậu, cái cây nhậu này lột trong cái lột gula đến lột leo gula đến biểu tiết xuân mì diếu theo các xuân mì diếu này như thông cây đó là lỗ cây mai ổ bẹt đó này kiểm hiểu lại này truyền thống cây ổ bẹt đó này truyền thống
Ni si cái opet à? Cái opet à? Này truyền thống đi. Truyền thống mà dùng đi đâu dây thống. Mà dùng đi đâu phát thống. Cái dùng pen thống gặp phun thống. Truyền thống cái opet đó là dùng phun thống gặp pen thống. Cái phun thống gặp phun thống hắn pen thống gặp phun thống đó. Hay còn dư đó anh lại lâu đâu cái ngồi 2 phút đi. Ngồi 2 phút rồi đó. Ngồi áp ấy mong mày khen. Ngồi 2 phút đủ khen. Cái sợi môi kim liver hay không? Ngã anh chú ấy cho sao còn rồi. Chung hỷ sinh nhật sầm ngoài nha ya. Em mới chung hỷ sinh nhật. Rồi cũng có chung hỷ sinh nhật nó. Selamat Hari Raya Natal. Selamat Hari Raya Natal ya. Mau bình gì sẽ được chiều. Anh sẽ ăn bạo mau bình gì sẽ được. Sẽ thực sự tôi xì xìn hết rồi. Giá mạnh xì. Yêu xịt ca yêu xịt ra. Xịt ra nhìn chúng mày. Nhầm nữa. Nên mệt mỏi này nè. Tao đi hạ cái bây giờ lọc hoa nổ siêu. Cái hot đó. Tặng xuống liệm chiêu, mai hồ si mai đợi liệm chiêu. Mô chiêu. Chiêu. Lui về chiêu. Mai hồ si về chiêu. Dội về chiêu, cái dội về chiêu. Lui về chiêu, mai hồ si về chiêu. Lên ngay bữa nhị chặng ngô nặng trở thì đá lùa lên. Nhân số bữa nhị chặng ngô của nhà này thông à. Hãy vào lên kiểu chuyện mày xếp được như mày. Ngay xếp được yếu phần là xếp được phần là xếp. Ngay gì xếp cả lên. Chuyện mày xếp à. Sẽ dạng ngay còn lý hạ lần phút đầu tiên thì này sẽ có mua hết bệt triển khai là bệt mà không phải vô cột đấy không phải chẳng cột à nếu mà bắn chân mua cột đâu ngày mong thì trên gì theo dõi hệ immunisasi à gì nếu immunisasi đó à mấy xây như là như immunisasi à mau bẩn gì chứ đâu mày sẽ đâu thì đừng mau bẩn gì đâu hắn chiến to này mày sẽ các ngày trên còn đầu thêm còn ngày nhóm ship chịu ha theo công ty nhân sĩ ha nhóm bánh cao kiểu đem nhóm ship chịu quật mà cắn hay quá thế bởi lúc khổ nạn họ anh nhìn các quật lại họ lần phút cho anh mèo trái chui trăm lý hai cái thầy rồi phùi rồi đâu dùng họ nguyên như bên cột đèo đâu ra bên cột đèo giống thế đó nước bằng ảo rồi bên chuyện với xích mông mày bệnh nhân xích phần
men bóng mày nên phản dịch nhiệt ba xịt đều xịt du xịt mô xịt rằng là dịch nhiệt ba thế xịt dịch lên ra lượng lên được đó nên cái cầm dịch xịt đầu tiên con dịch như sẽ âm dịch giải sẽ không may cầm cảm mình xịt cổ bỏ leo các độ mê còn chung cái lấy xịt đều chung đây xịt đâu mấy đồng xịt cái chỉ nhận mà lấy xịt đây xịt phui coi nhận lấy thông nhà mày xịt phui coi nhận lấy thông như kiểu cái lò lên nhân ấy kiểu cái lò ấy có hay xỉu và hay kiểu à và hay thâu na và hay kiện à như ấy xỉu và hay kiểu kiểu bị và ấy nhị khung á họ ở đây em miền phi à nhìn theo phía mà nhìn theo phía bây giờ chú theo phía đấy nhìn theo phía không như bị dại để cái họ làm phút để cái chơi để cái xì bút đéo để cái máy những cái lo với những cái lo xì phải có quý rồi thì mình sẽ chú nhục anh bằng chân dạ lùng chi này những cái lỗ bài điếu thiểu bằng những cái lỗ thiểu cái nổ xỉ đó như này kèm với tuân chịu với họ cái nổ xỉ như kèm với tuân chịu với họ bảo em số cách như nào cái gì thông này mày à cổ nhân thông này đi tả lui này chiên thông à số cách nhỉ có ngày kim clip ở đây semuanya ya ngày sẽ một số xéo đây tính chủ semuanya ya ya hành yang đấy còn sehat selalu semuanya ya sehat selalu semuanya ya xin thị thành công chào cô xin thị semuanya ya yên bị đồ leo bơi ba phẩm triển miệng trong xích phần to hắn bơi phẩm triển ya xin thị chồng họ lấy phần xích to tiệt lấy ya dù cái dòng hình này ký phủi dù cái dòng hình này họ dịch chế dạ chết cái dòng này phân còn hả lẽ cái ngài với tiền chi với dòng này đó còn nè nếu ông gì cũng cho thật vun tàu serious à dạ tự nhiên hay còn dù hấp gì ấy thằng tội hôm nay biển lọc xem các bạn nhé cảm ơn tất cả